Spam. Nghe đấy. Nửa anh hai rồi. Bắt đầu nửa khai. Hơi lâu. Đi mẹ. Tôi sắp xong ách 8 rồi bạn ạ. Vừa đi vừa chill chill bạn. Ờ, đi lướt lướt qua nhanh và ở đấy lâu địch mẹ buồn ngủ quá bạn. Ui giời. Bắn tí 1 giờ địch mẹ xem chung kết. Mẹ bọn này lắm chill thế. Spam cái nhẹ. 1 giờ xem giải. Cái gì đấy? Mày nóng quá lồn, mẹ đang định rủ uống nước mà thôi. Đi mẹ chồng nóng đéo chịu được ở nhà nhanh. Không, bạn ra ngoài mát vãi lùi. Thấy nóng vãi Trong lồn nhà thì nóng nắng. thôi. Trong nắng vãi lồn. Buổi tối mát lắm, đi và ra ngoài mát vãi lùi. Đúng chill chill. Ghê đấy. Gọi thử thằng An bạn không? Trông thằng An đéo chơi gì ấy. À, chơi vào hên với cả Duy rồi. Duy đang chơi Yu-Gi-Oh rồi. Tí nó chơi vào hên với cả Duy rồi. Tôi vừa nhắn nó bảo thế mà. Thằng An á? Ờ. 1 giờ thấy thằng An vào trong này ngay. Cái gì đâu. Duy trong đi còn đang thấy Yu-Gi-Oh ấy, vãi lùi thật. Thằng chơi Yu-Gi-Oh cái ba đua. Bản ấy phải phải đi mẹ VPN mới down được đấy. Nó cấm server Việt Nam mà. Cấm IP Việt Nam. Game của Nhật toàn cấm IP Việt Nam nữa. Trông như là lót ạc nhỉ. Không chơi bài mà bạn. Mà làm bài game cho nó phấn khởi này. Ghê đấy, đợi tí. Đập nốt con ách 8 cái xong rồi làm. Pet và Navi. Mẹ anh em là CEO Silvercoin. Vua. Xem Pet với Navi bắn map gì đây? Biret thì còn gì nữa, đổi luôn. Ui mẹ vừa sạc xong phê đấy.
Gì bạn? Như nào? Livestream. Đấy đấy. Tưởng mùa trước bạn chơi con này rồi đúng không? Đâu, đây là tôi đang leveling bằng skill rồi thôi. Tí tôi chơi cái skill đi đua sky ấy bạn. À, Skill bổ này đi, mẹ leveling dễ mà. Đi mẹ cầm bổ phát đi cả đám sướng luôn. Đó, bổ xong. Đánh nhau gì? Đánh nhau ai? Đánh với ai? Đánh nhau với ai? nhau với bot. PVP có. á? Nó có đéo ai chơi. Mấy thằng mạnh mạnh tí đi mẹ mày vào PVP phát cho nó. Game này PVP không được bởi vì mỗi build nó khác nhau quá. Không PVP đấy được. Mấy cái game dạng này ai chơi PVP? Kiểu Diablo thì ai chơi PVP anh? Nó có phải là game như kiểu Võ Lâm Kiếm Thế đâu. Công thành chiến. Nhưng mà chơi cày map, đi phó bản liên tục. Cày ải cày đồ kiếm tiền, build mạnh lên, bán tiền. Văn họp. Trong nhà nó có auto đâu mà, đi mày phải bấm hết. Có chứ. Đi mẹ về sau quái nó đánh đau lắm anh. Đây là em counter, đang đi counter bot thôi. counter bot, counter chính bản thân mình đi. Về sau đi map mẹ mày quái bot đánh đau lắm, đi mẹ nó vả nó đi luôn nữa. Mình nghĩ nhiều lắm. Có chứ, này, nhiều Con lắm quy. này. Một đống chỉ số anh phải nghĩ trước khi anh dùng anh build đồ đấy. Chứ không phải là không có đâu. À, mấy rồi nhỉ? Thì mẹ A8 rồi á. Ờ. Ôi mẹ lười quá luôn, đéo muốn mẹ. Bảo Nhanh mẹ hôm mà nay bạn chơi. Tôi chơi build này nó nhanh vãi lồn, nó đi vào vèo. Tôi bên đó được nửa tôi ách 2 bạn ạ. tôi vừa xong X3 cái xong tôi lăn ra tôi ngủ. Hợp lý Silly. rồi. Lười quá luôn. Thì 6x, 5x đầu buồn ngủ mà. đéo phải ách, đéo là cũng buồn ngủ. Mẹ nhất là cái ách 2 nó dài vãi lồn. 5x đầu buồn ngủ mà. Về sau 6x sau bắt đầu 5x sau bắt đầu nó mới hăng bạn ạ. Quái nó mạnh đánh tập trung được. Tôi bắt đầu đến x6 bây giờ tôi hết buồn ngủ bạn. Kiểu x6 mới được dùng skill các thứ rồi. Rồi thì là đi mở ấy nghề phát rồi. Nghe mấy Nghề rồi? này. Hả? Nghề Nghề mấy chưa rồi? được nổi nghề 1. Bây giờ mới đi mở nghề đi mẹ. Nó lấy cái điểm lồn đấy nhỉ. Phải luôn. Đấy. Bây giờ hú là có cái skill này hú hộ mình này. Tự hú rồi. Đấy. Không phải hú nữa. Yeah. Em Game chơi này 15 nó anh. Game này nó lag á. vấn đề là Lâm chơi đi mượt nhưng mà vấn đề anh em mình mẹ loát của nó thì mẹ lag. Đúng rồi, tôi stream mẹ 2K mà. Anh em Game máy này yếu stream đi mẹ xem khó mượt lắm. game, Mình chắc game 25 này rồi. cứ phải ram to nó mới ăn được. Tôi thi thoảng giật thôi. Đúng rồi, nói chung là stream trên Discord có bao giờ mượt đâu. Discord chỉ có xem phim là mượt thôi. Đâu, anh 8 rồi, sắp hết rồi, còn 2 anh nữa hết câu chuyện rồi. Nghĩa là anh mỗi lần anh tạo một con nhập mới thì anh phải đi hết 10 act, 10 act cốt truyện. Sau đó bắt đầu mới được đi map. Thực ra là đi map luôn đó mà, nhưng mà đéo đi được rồi. Đi thì đéo được. Đi lúc đấy bởi vì là căn bản ấy xong cái là mất mẹ mất một đống kháng bị chịu tụt con mẹ quần luôn. Âm 60% kháng mà, tất cả lại kháng. Âm 75. Âm 75 tất cả lại kháng. Phải chìa đấy. À đây rồi, ngon quá. Đâu nhỉ, chạy ở đây trước này, bấm cái khóa trước này. Bấm cái này trước này.
Cái này đây, bấm cái này. Xoa, tăng cả lửa luôn mà. Nghĩ lồn thì nhiều đúng không? Không. Vậy là Con đi mẹ con lồn Slayer nó có cái overleach ấy, ngon vãi lồn. đi cái này lợi vậy, cái đái là đi mẹ nó cứ kiểu lick được, nó cứ thế nó lick mẹ tiếp là tính thay vào đấy hồi máu, nhưng mà mẹ gặp phải mát no lick đi ngửa bím Cái luôn. nốt lick. Cái nó lick Cái nốt reflect đã. Nó không dính reflect đam physics. Tôi chơi build physics tôi đã sợ lắm. Slayer nghe rất là slay. Bộ gì nhỉ? Là giết cái con boss kìa. Con băng băng đấy nhỉ? Đúng không nhỉ? Ở đây đúng không? Con băng băng, con Yuvu. Con lồn này khó chịu vãi lồn. Navi G2. Từ xem lên cái gì á. Cái đồ địch là anh cầm búa. Bị phết với Navi đúng không? Phê Navi đúng rồi. Ừ. 1.5 với 2.5 mà Navi 2.5 chuẩn luôn, một xp. Rồi rất cao, không phải rất cao hơn là ít Ít người đặt kèo vào hơn. người đặt kèo. Nên nhớ nhá, Navi gặp Phê mấy lần thì mẹ là Navi thắng rồi đấy. Đa phần là thắng. Navi bây giờ là thắng 3 thua 2. Thắng 3 thua 2 phết. Navi lần cuối gặp ở Paris bây giờ 2023 là vẫn là thua đúng một lần thôi. Còn năm 2023 là gần như là thắng là Phê hết. Đấy, không. Đấy nhá. SL Pro là thua này. Blast bây giờ là thắng này. Blast Paris là thua này. IM Cologne là thắng này. SL Pro League là thắng này. IM Sydney là thua này. Nói chung là kiểu nó hòa nhau ấy. Thắng 3 thua 3. Phết cũng thế, thắng 3 thua 3. Nhưng mà giải gần nhất là 17 tháng 10 2023 đúng không? Đều ngon lắm. Là thua. Chung là hai team này kiểu hòa nhau. Phần trăm lắm. Nhưng mà tôi Phê con, tôi tin Phê. Thế thì đặt sơ đồ chấp luôn. Cái lồn này chill lắm ấy lồn hậu. Đặt chấp đi mẹ mày trừ 1.5. Nó chưa có chống chiêu à? Mấy con này bắn chill rồi, bắn băng đi còn mẹ mà chill vãi lồn. Mình lại chơi đặt từ map vậy. Map 1 cũng thế 2.5. Map 2 2.12. Map 3 là 2.3. Đặt tiền Đặt tiền thôi chứ bet gì đúng. Đúng 1xbet chả nạp tiền mà. Bây giờ nếu đặt Navi là 2.5 nhá, đặt 5 lít được 1 triệu. Ui. 2 chấm mà. Đầu kinh. Đúng rồi, hơn, đặt 200.000 được 5 lít. Đặt phết thì mẹ 200.000 được 310. 1.5. Cày vãi lồn.
Cái địt. Đúng rồi, địt mẹ đau vãi lồn mà. Đấy à, quái nó không mẹ mày quái nó không yếu đâu. Con này đánh mẹ mày đa mấy mà nó Đánh trao. băng, đánh băng. À, đá băng, quên. Đi vào cái bãi này đốt vãi lồn này. địt mẹ đang xeo đi, địt mẹ. Mà cái tầm này địt mẹ làm gì có đồ có gì đâu, kháng còn chưa có, địt mẹ đi trồng. Nếu có cái lồn gì mà chỉ có đam to thì đập cho nó nhanh thôi. Rồi, rồi game thôi. Đánh xong rồi thì đánh nốt con xanh đỏ cái. Bắt luôn. Bắt luôn. Sao mà giống được cái Bắc sao mà đỉnh bằng thằng này được. Cái Bắc đó, cái Cinepack là copy, cái Cinepack là dạng copy thằng Zelda nó khác. Zelda. Zelda vừa có cái mới đây, ra năm ngoái đây, năm ngoái không nhỉ? Zelda này đấy. Còn thằng Paramexai này là địt mẹ lấy gì nhỉ? Nó Lấy là cảm hứng. nó là từ Diablo, nó khác, Diablo câu chuyện nó khác. Còn đấy nó kia lại khác. Diablo chơi kiểu khác, Genshin Impact chơi lại kiểu khác nữa. Nhưng mà chủ yếu là Diablo bây giờ lại đéo hay so Phải với làm ơn có thể đừng đóng băng tao đâu, đi con mẹ mình có buổi này. Không, tốn tiền chả mua tốn hòm. tiền để nó chả tốn tiền mua bất kỳ một cái gì để anh mạnh lên cả, thế thôi. Nhưng mà Anh tốn mạnh tiền lên mua anh hòm. phải tốn tiền mua cái hòm để bán đồ thôi, thế thôi. Đi mệt quá luôn. Nếu có hòm thì mẹ ban đầu tiên nó cho 5 hòm nhưng mà mẹ mày cất nhặt một tí đồ hết mẹ rồi. Đấy, tôi. Tôi chứ ai bạn. Đâu mình cũng mua mấy táp rồi. Đi mẹ. Về sau rồi mới mua. Đi Bảo mẹ mấy full 5 hòm mới chị. Đéo mua đéo được đúng không? Bắt Đéo phải mua mua đéo hôm. được rồi. Nhưng mà lo thì 2 tuần nó sale một lần mà. khoảng 2-3 tuần gì đấy. 2 tuần, cứ 2 tuần sale một lần. Đi mẹ Lâm cũng giống mình đó, mẹ vào đúng lúc đi mẹ vừa mua xong cái nó sale cay vãi lồn lại phải nạp vào mua tiếp. Cay, đã phải nạp thêm 2 lét nó mua tiếp. Tại vì nó sale chứ biết làm nào. Anh ơi, khạc lửa ít thôi. Kiểu bảo mẹ ấy không mẹ không có hòm khổ lắm đi mẹ nhưng mà bãi lửa cái đấy. nhưng mà kìm được cơn là mua mẹ được cái xịn hơn rồi. Không thực ra cũng chẳng phải xịn hơn mà là mẹ phải được giảm giá, gọi là được mua thêm một tẹo nữa. Cũng biết seller nạp rồi mua nạp vào lần nữa được tiền. Một bé. Nhặt được mà vẫn làm lý đang đánh bot đi mẹ. Nhặt xong Nhưng chết mà à? vấn đề là đồ không ngon nên là thôi không nhặt. Cái lồn thì trông như dở hơi, trông đồ nhôn cặp. Đấy, H 9. Bọn em chơi được mấy mùa rồi nên là cũng biết là đồ nào nên nhặt hay không. Nhìn đến thôi anh, rác đấy anh ạ. Rác nhìn quen rồi. Tầm này thì vẫn phải chịu khó mở một tí, nhưng mà đéo ai lấy 3 linh rồi này, kiếm làm 4 linh mà mở ấy. À đây, portal đây. Anh phải cày cái đồng đấy để nó rơi ra, anh cầm cái đồng đấy mà đi bán đồ, đi mua bán đồ. Đi vai với cả trao hộp. Thì đúng rồi, anh có thể craft đồ để bán ra, hoặc là anh đi nhặt được đồ nào ngon thì anh bán ra. Đấy. Bán ra cái đồng đấy. Vãi lồn anh nghĩ là nhặt dễ à? Đồ hên xui lắm. Bán cho người chơi khác ấy. Đồ rớt đấy là đồ rác. Đéo ai cần. Ở cái không món máu ở đây nó hoạt động theo kiểu khác. Ở đây anh chỉ cần mua bình thôi, còn đâu là mẹ. À đây bình máu à, cái bình này anh nhặt đầy đất, cần đéo phải đi mẹ mày.
Còn về Như sau anh kiểu muốn grab cho nó bình nó đủ dòng đủ giết thì ok, lúc đấy anh mới tính cái chuyện mua mua bán sau. tầm này mẹ đồ này rác rưởi ai nhặt. Qua tập lớp trông khinh thường mà về sau thấy nó phát địch mẹ hãi. Nói chung cho nó nhiều đồ á nên là Nhưng mà đồ unique thì nó còn dễ bán, miễn là nhặt được cái nào ngon. Ui, nổ xác. đồ unique mà nhiều dòng cơ, mà nhiều phiên bản khác nhau cơ thì cả lúc đấy mới khó. Đồ rare thì dễ nhìn rồi, Đồ ra nhìn dễ phát biết nhìn. ngay cái nào có được cái nào dùng được cái nào không mà. Bởi vì đồ grab được thì nó không rơi ra được mấy cái như thế. Như kiểu định mẹ thấy 6 lỗ trắng là một, xong là linh 6 là hai, xong là mẹ cũng có thể loại là đồ này chắc chắn là đồ grab rồi. Em phải nghĩ Ngoài 6 linh 6 lỗ, 6 linh này rồi 6 lỗ trắng. dòng tia 1 tia 2 đấy. Ừm, nhiều mẹ 4 dòng thì là toàn dòng tia một, ít nhất là 4 dòng tia một là Mẹ sẽ mẹ giao một con dòng nữa thì điên mất. chém tăng máu à. Cộng 200 x 250% physical damage. cộng ren Sao? cộng ren đi, cộng anh ren Nó thì X9 thôi để đi nó. Sao? Đi vai nó bay quanh người. Nhà giàu chưa có cơ hội để mirror đó bạn ạ. Mirror một chiếc tôi đeo dám đập. Đập mirror thì mới được ra cái off mirror mình ạ. À hậu ạ. Để tôi bán đấy, tôi đéo dám cầm, tôi đéo dám dùng. Thế là nhưng mà game này là tất cả là cấy hết, không có gì là anh mua để hỗ trợ anh khỏe lên được cả. còn Đây micro mua transaction thì đây là mua mấy cái này là này, do anh ấy, là do anh thích thì anh mua thôi, chứ còn hoặc là mua mấy cái giáp giáp này này. Skin sờ cùng. skin thì nó cũng có skin cho người nghèo thôi, nhưng mà thường thì nó cũng gọi là đẹp ở mức gọi là chấp nhận được. Đấy. Đấy, đây là skin này, cánh này. Đấy. Đấy. Đúng. Không thì đây thích quả mẹ mày full set, full set. Đấy, full set, quy đỏ. Còn hay lắm, lúc mà chết thì mẹ cái cánh nó biến thành con chim phượng hoàng bay đi, xong lúc sống nó lại bay vào đáp vào lưng mình. Hay phết. Năm vừa rồi mẹ nó micro transaction ngon, nhưng mà Nó tiếc làm quá. ngon để nó sang phần 2, để nó đưa sang phần 2. Thôi, vào game em. Ui, đi mẹ, chúng mày bắt nạt tao, bố mày gọi đệ đi mẹ. Làm vài ván xem giải. Có tôi chơi đua xì trai cơ, về sau địch mẹ cứ bổ hay á. Đi mẹ, nó nhảy bổ kinh vãi luôn.
Transform a skill man random to the same color. Summon Rigging Spirit địt mẹ được cái béo gì nhỉ? Transform. Đâu xem nào, nào ngon. Cái gì béo không? Summon Rigging Spirit. Rising King. Kinh thằng này đi mẹ em chơi mẹ 7 tiếng đi từ ách 1 hết 10 ách 7 tiếng lên đánh được cả ách giạc. Đi mẹ mày điên à? Mẹ em khùng à? Không mẹ mày điên. 7 tiếng xong 10 ách nào đánh được cả ách giạc nhé bạn nhá. Cày xong đến con ách giạc ấy, đánh xong con ách giạc luôn đấy. Vậy lâu 7 tiếng. Mẹ em điên thật. Bạn cứ mẹ hóa ra là chuyển đến như này. Không nào. Quay đến đi mẹ tí thơ bấm Anta rồi cái Sensi. Ở game này anh em, mình gọi chưa? Vào lâu lắm rồi bạn. Claim souvenir một trận được nhiều lần này. Mấy ngàn. Nhiều lần nhưng mà mua mà đã. Mua gì? Tức là bạn có token bạn đổi một lần, tức là bạn có 3 cái đúng không? Bạn đổi được 3 lần tại một trận. Nhưng mà muốn đổi tiếp thì lại mất tiền. Đó, tôi đổi tiếp vào cái 2 lần rồi này, mất 2 coin rồi này. Bạn vẫn còn coi mà. Khi nào hết coin rồi, nói chung Bạn đổi đổi hết coi thì mua tiền. 75.000 một cái, 74.000. Kêu liên tục một trận đấy được mà. Tôi thấy bạn on đéo đâu. Đấy, tôi on mà. Ôi. Thấy bạn on đâu cả. Mời mình ấy. Bắn này Premier à? Cái bắn này Premier đi luôn. Sợ lồn. Chả biết anh ạ. Chắc là do giải mấy thằng hack đi xem giải. Xem pro player bắn về sau đỡ hack. Xong mẹ vào bắn xong thấy đi mẹ mình không thể bắn được người ta, bắn bằng bao giờ bằng người ta được, thế là lại phải hack tiếp. Cái gì nữa? Giác ngộ. Chiều mai ngủ tí nhỉ mình nhỉ? Chiều. Đón em không? Chiều xem. Mai tính tiếp. Bán mẹ Vertigo, đi mẹ lời chơi Vertigo vậy. Lên xuống. Chắc mì đấy. Mấy thằng lẻ trông gớm thật. Hai ngày không bắn vào địt mẹ em tay nhân cắt rồi. Let's roll.
Blood Sport. Gì quốc trong sai. Vâng, địt mẹ Slingshot M4 Sirex. Load out của anh địt mẹ mày ấy. Anh Ren. Hello guys. Oh. No. Can show me. Cái gì nữa? Ai còn chốt mít. Mẹ mày lắm mẹ mày coi ấy. Wake up. CEO đây mình coi. Grenade out. Laying down smoke. Kìa, không ai nhìn lâu á. Không bạn. Con mẹ. Rồi, ai đang chết rồi. Bom rơi rồi, anh em Hellas đi one, mẹ Hellas. mày. Xử lý nó đi. Lòng đèn thế. Help kid. Có kit nha. Pit. Nhá bạn ơi. Tức bảo rồi mà, nhá đi bạn. Ngon. Nice one. Con này dài mà, con này chưa đến 20 triệu đâu. Tôi cho nick. Con này chưa đến 20 triệu đâu. Con này chưa đến 20 triệu thật. Có găng dao mà. À, I go mission. ôi phase 2 à? Phase 2. Phase 1, phase 2. Nhiều tím, nhiều xanh, nước biển là nhiều tím, phase 1, phase 2. Laying down smoke. Fire in the hole. I see no mess. Injury out. One mét, đi cùng. Tommy, Zico. Nepal. One place. Đi cùng. Grenade out. Two Tommy. Deploying flashbang. Hashimi, one more. Throwing smoke. Vẫn lồn, Trung Quốc là hack rồi. Trung Quốc một chữ hack rồi. Trung Quốc một chữ hack đấy. Buồn đấy, thật nhá. Topin nha. Top mid 2. Last scene. The apps. Fuck. Ồ. Terrorists win. À, Trung Quốc một chữ bắn từ 2015 này. Có đồ đéo gì đâu bạn, bị pháo hết mà. Có cả mẹ mày 2015 pick em trophy vẫn không được đấy. Skin không có gì hết bạn. Năm 2015 không có skin gì, chắn hack. Có trắng. We're on. One place. One right. Palace one. Rap. Các bạn đừng lùi nữa bạn. Lùi tôi. Thằng Trung Quốc một chữ hack này. Rõ luôn. Chết đơ à? Phải nói check góc này. Súng không có gì bình thường. Về Thằng này góc này trêu rồi.
Terrorists win. 9. Bắt súng vào kêu mà. Đấy, cô ra nữa này. Thì điên đéo đang cầm khẩu đi gỗ vứt ra lồn đi. Chúng có một chữ đúng không? Welcome to my channel. Push, push, push. Hey, flash. One ramp. One pallet. Lửa bị shot rồi vào connect vô cái gì đâu mà. Tầm này ném đồ thì cũng có gì đâu. Hunter coming. Ô, Fish. Lùi spam. Hunter coming. Một súng đi mẹ chui lủi lên này thật. tập siêu nhân rồi. Cứ ném thôi, chưa biết được. Thằng Trung Quốc một chữ thì chắc, còn lại chưa biết. Em còn em không? Không ra 2-3 round đi, xong rồi ra 2-3 round này biết ngay mà. Terrorists win. Test đi khổ. Bà. Roger. Roger. Move out. Flashing mid. Throwing flashbang. Smoke. Flashbang. Laying down Okay. smoke. Throwing fire. Vãi lồn. Hay là Mày thằng Happy, thằng này mới là thằng hack kìa. Không bao giờ này, ok đây này. hay là One underpass. Lại nhỉ, tự nhiên lại đi lầu làm gì ta? Lâu có mà. Không, cái lầu B ấy, Palace. cái team. Bomb has been planted. Đấy, là đi B này. Rồi cũng thích A đánh B thôi. Còn nhá là thằng vàng phát này. Defusing now. Ngỡ luôn mà. À đây. My bad. We got this. Đã biết Được. đồ đạc thế ác làm gì. Nó liều thôi cái gì đâu. Không ngờ mà gặp thằng Real thôi. Gặp thằng liều chứ cái gì đâu mà anh. Pro don't fake mà này. Deploying flashbang. Grenade out. Throwing smoke. Throwing flashbang. Incendiary. Throwing a grenade. Grenade out. Tommy, one Tommy. Oh my god, Paula. That's it. One pallet.
Bị shot này. Two top main. Hello, smoke. Phải luôn. What the- Dead. Thằng Happy mới là thằng hack. Con deck này. Một chữ chết rồi. Ui, con kê lại đây này. Đi phải thôi hack rồi. Một chữ đi mẹ bắn chết đây, cho bắn chết đây. Thằng con hack này, thằng con hack này. Thằng Happy, thằng lồn đấy nó hack. Bomb here. Flashbang out. Anh cờ đó giờ cũng hack rồi. Chúng team kia 2 3 hack cơ. Không chỉ có một đâu. Team kia 2 3. Fuck. Uncle Roger hack mà. Damn. Hack chắc luôn. Uncle Roger là 1, thằng Happy là 2 thằng đấy. Đấy đảm bảo luôn. Chắc chắn hack. These fellas are gonna Happy với lại Uncle Roger chắc chắn luôn. Can someone boost me? East side. One pallet. One top. Vậy rồi. Pallet hack. One share, connection coming. Chạy A này, chạy play này. Coming A. Middle. On top. B shot one. B van, one van. Làm mốt thế. Ai hút trong A vào đây. Kê đây. Ô luôn đi mẹ ra ngồ mà. Đéo ai bắn kiểu đấy. Mẹ vào thi là bắn nước sai phải chiếm sai. Các ông kê vãi lồn kê đúng kiểu là bố mày biết mày đấy, bố mày kê đi phải buồn cười vãi lồn. move it, people. Laying down smoke. Throwing grenade. Can you boost me? Smoke. Mid. Deploying flashbang. Boost me. On top man. Flash in mid. Throwing flashbang. Ramp. One pallet. Grenade out. Ôi, ra bắn luôn rồi. Bắn luôn này. Thế là kê luôn. Đi ra vẩy luôn. Thằng của Roger cũng thế, đảm bảo rồi. Mẹ tôi nãy tôi bò vào khói phát ném luôn quả nết vào phá khói ông đứng kê tôi mà. Địt mẹ buồn cười quá rồi. May mà tôi lui. Địt mẹ mày thằng vẽ thằng Happy rồi. Bò con mẹ mày ở chỗ góc ninja. Bố giạt đầu rồi bắn góc ninja luôn mà phải cả đời. Hài. Ủa, What the fuck? This is fucking insta Kill. kill. Như mày đâu?
Tôi biết tôi móc này, Yeah, tôi yeah, biết yeah. tôi móc, nó còn móc, nó smoke ở đây, cây nữa. Stupid shit. Con mẹ nó biết tôi móc, nó còn smoke con mẹ cái tivi mà cười vãi luôn mà. Ra nơi quắc đến nơi đi, mẹ thấy quả smoke đi, mẹ cây. Còn em nết đây. Để ra phát thấy luôn này. Chẳng biết có. Mấy shot này, trên đầu em này. Ai là Hồng Kông thuộc Trung Quốc? Giờ ăn của Roger. Không biết đâu. Mẹ tí bố không danh cái hưởng đợi nhỉ? This is it. Come on. Throwing fire. Flashbang. Laying down smoke. Ba con. Rồi em bị đây rồi. Let's have it, lads. Deploying flashbang. Ôi Oh my nhảy. god. Throwing flashbang. Flashbang. Nó đấy quá. Em biết luôn. Terrorists win. Damn. Let's go. Throwing smoke. Grenade. Throwing fire. Throwing a grenade. Máu. Smoke. Hello, smoke. Which P1? Còn à? I like TV. Deploying flashbang. Đấy. Có. Terrorists win. Anh Long bịt mẹ vừa dứt mồm phát bịt mẹ em này có hack luôn mà.
This is what we have been working for. Happy. Mỗi hai ông đéo trợ đéo hack thì sẽ khổ nữa rồi, hai ông không hack. We are the best. Weapon, check knife, check untested IED, throwing smoke shield. Ui ôi, bot. Em lóc này đi qua khói. Này đi minh qua khói. Này đi qua khói. Thôi, chạy thẳng ra chết đi. Mua nói 2 round cho nó xong, mua đéo mệt mất thời gian. Let's go, let's go. Think left TP. Oh, fuck. Rồi ôi. Damn. Ui ôi. Damn. Sống cái lồn được. Qua rồi. Shoot us. Ủa. Ôi giời. Nice. You can kill us. Diamond Coin Diamond Coin không có ở trên Bowie. Diamond Game không có ở trên Bowie. Diamond Game chỉ được mấy con lưỡi bé bé thôi. Karambit, Talon các thứ. Flip. Oh, let's do this, right, as best we can. Smoke it. Grenade out.
I think man. I'll go B, guys. Đi qua, tụi làm đi qua phát mồm. Vẫn đi được của mày đấy. Okay. Fuck! Wow. Speed. Speed! Right. Xoay đôi gì nữa. Nghĩ cặc gì nhiều. Xoay thôi. Công giải chat thế. Thật. Hồng Kông người forever chia. Hồng Kông forever China. Nửa tiếng nữa bắn. Chung kết rồi. Thứ hai là vì bắn mà địt mẹ đỡ pick Miret nhỉ. Không pick mình đấy. Mẹ pick Anubis nút là Asian. Asian cũng Anubis- được. Anubis là G2 pick xong G2 thua. Xong rồi map 2 thì là thua chắc chắn rồi. Map 2 là map pick của Navi. Địch mẹ G2 thua trên chính map pick của mình. Chỉ có G2 mới làm được. Trông nhìn chán luôn mà. Navi bắn đúc thôi, chỉ có Navi cũ bắn đúc mới ghê thôi. Ồ, hôm đi con mẹ mày cái gì vậy? Quay vào cái thằng nhóc này. Địt mẹ tôi ở đây. Còn địt mẹ mày Arsenic ở đâu? Cay mất rồi. Let's roll. Ngay mà bắn địt mẹ mày full thằng lẻ đấy, chỉ có hack thôi. À, bot 480 km/h. Hello. Thế là hack rồi. Bàn mẹ Asian cũng được, gọi Inferno. Anh Trần. Let's roll. Chắc chắn hack. This is what we have been working for. À đây. Em muốn giáp với đây. À, trông giống vườn bê bắt đầu. We will take everything from them. Bóng B mẹ. Tôi biết. Đi được.
Messenger pick. Ai à? Chấp Messenger pick. Có Heaven, sai. heaven, heaven. Heaven. Hello. Hai ông kê đứng ngang nhau cái địch mẹ muốn chết à? Mid. Ram. Ui. Ai luôn, bot gì nó bắt vui. Ai luôn. Cái gì chưa? Bắn như kiểu chí bạn luôn. Rồi, go mid again. Như lồi cứ vậy cát thôi. Nên luôn cái thì mấy cáp bạn. Cáp có là bắn hay đâu. Throwing a flash. Rick một cái đấy. One. Lâu đây. Chúc bạn thằng. Bắn một đồng địt mẹ chồng ba ông bắn một đồng địt mẹ mãi không thấy thằng lồi đi chết. Lâu thật. Smoke mid bạn này. Thôi trời, smoke đi nhanh mẹ rồi. Về đấy. I go big name, bro. Grenade. Rồi có đấy kìa. One B side, bro. One connect. There we go. Bóc anh ơi. To be last, bro. To be continue. Ai pick đi mẹ chết con mẹ đấy. Nhìn lại camera. Còn đồ nhiều lắm bạn ơi. Các thứ ném đi. My God. Mẹ nó bò vào. Đó cẩn thận thì còn tham mà fake một cái ra bắn. Fake cái nữa bắn tiếp. Bro này mà vách. Thằng này phải biết chơi 3 cái phép của thằng Rolly. Pick B chết con mẹ đấy. Throwing smoke. Bò. Rồi chết. Throwing a Molotov. To be. Đấy.
take off? Can you take off, bro? What happened, bro? Yeah, fall. Sorry. Wait, you died, bro. Mày được giày á. You're Throwing smoke. To be. To be. Molotov out. Grenade. One more. I'm planting the bomb. Land low, I think. Flashbang out. Terrorists win. Drop me one, please. Throwing smoke shield. Throwing a flashbang. Grenade. Flashbang. Grenade Too low. laying down some fire. Terrorists win. Woo! Oh, this is fun. Sau cầm bom mất lại anh nhá. Anh rơi bom ở mid đấy, anh cầm bom. Bom rơi quay tít lên trên em phải lên nhặt này. Anh cầm bom rơi ở mid thì chả thế. Sau pick mid vứt quả bom lại. Let us go. Anh cầm bom ấy, mất lại đi. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Flashbang. Kéo ra khủng bịt mẹ vàng này. Một nữa. Đây. Đi. Đi chưa clear đâu. Còn tempo các thứ đấy. Rồi. Hết rồi. Lát anh. đi B. Pretend be boost. Grenade. Let's go B. Chết rồi. Smoke. Throwing a flashbang. I'm throwing fire. Đi bơ. Planting the bomb. Smoke. Terrorists win. Vừa nhặt xong, lúc ấy mình bắn ốp. AWP, bro. Mình lúc ấy giết thằng ốp, thằng và Cam lúc ấy giết thằng ốp rồi. Nó nhặt lại.
He have AWP bro. Cơ mới giết được ốp rồi, thằng này vừa nhặt cổ ốp đến xong, nó nghe tiếng nhặt đấy. Headshot. Khổ quá. Thì nó có mỗi một khẩu ốp thôi, thằng kia vừa nhặt mà. Khổ. Go, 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 go! I throw the flashbang. Ra pick luôn, pick luôn. Connect one. Throwing fire. Connect. Laying down some fire. Throwing smoke. I'm throwing a grenade. There you go. Mẹ cái ông vàng này. Đẩy ngu vãi lồn. One right. Lỗi thế. Not A water. Two A water. Ủa, Còn nha. one low. Hơi yếu. But he's no low. Hơi yếu. Về áp được 40 giây mà, thoải mái, thừa tham. Khai cáo đó được, từ đây lúc vào B được. Counter-terrorists win. Kề chỉ đấy. Buông địt mẹ mày cái thằng vàng này, địt mẹ vào bắn. Vào địt con mẹ mày chết. Ngu vãi lồn. Đéo được bắn được thằng ấy một viên nào mà tôi bắn 3 máu này. Bắn 6 mấy máu này nó thằng ấy này. Thằng lồn ấy đi có mẹ không bắn thằng chúng thằng ấy được một viên nào luôn. Let's go. Thằng lồn. Smoke. Cả tên bắn lưng cặc. I throw the flashbang. Should be. Grenade. One connector. Molotov out. Ôi, thằng Hill Silver địt mẹ em. Địt. Gì của mình? Đã lồn. Thế mày đâu chết. Đã lồn dễ thế bắn trượt. Chịu. Đừng góc default nữa, góc ấy nó spam ấy. Đi bên kia này. Throwing smoke. Grenade out. Ra về. Low, he's low. One me. He's push. Một con. One connector. Ui, để con mẹ ra ngoài. Mình quay A rồi nhá. One A right. My god, what the fuck? Counter-terrorists win. Ông này bắn địt mẹ hai ông vàng. Ốp thua HK. Wait, go A ba. Come on, let's go. Bảo ra đi, bạn vô.
cây bê mệt vãi luôn. Flashbang. Connect. Nhìn bên ngoài đi. Activating the bomb. Hey, water. Please, maybe pushing. Ra ngoài nhìn đi. Khổ quá. Vào nơi rồi. Terrorists win. Cũng biết chọn combo phết nhỉ. Hey, lowly, I can drop, bro. My full bomb, bro. Just full bomb. We are not playing nice today. That is today, right? Okay. Có bom lại đi. Đấy. Đừng móc môi có không gì. Có đấy rồi. Yeah. One B. Một B. Vô vào. Đấy. Throwing flashbang. Vậy. Chết chết. Throwing a Molotov. Throwing a flash. Throwing fire. I'm throwing a flashbang. Nào cú rồi. Mid này. Terrorists win. Yes! We're going to do this. Let's show them who we are. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Grenade out. Laying down smoke. Có. Cho mình gây. Bom này. Flash. Terrorists win. There's no stopping us. Vẫn bắn đi Bị thì con, phải chán bị chê. con. Oh my god. Đấy. Đeo mẹ luôn. Ôm. Let me. Mẹ nhiều. Are we rushing in? Or are we going Có ba này. sneaky like? Throwing flashbang. Smoke. Đẹp luôn đấy. Smoke. Có. Throwing a grenade. Wow. Flashbang. Đây luôn.
Let's move. Laying down smoke. Ui, cái flash gì đó. Throwing fire. Throwing smoke. Flashbang. Smoke. Grenade. Deploying flashbang. One mid. Đây này, mid này. Water. Đi chung water. P. Nhà nó có. Nhà nó đi à, vừa nghe tiếng chạy nhà nó á. Anh Long đứng ở đấy kê đi. Đây này, mid này. Throwing flashbang. Mẹ mình đi giật vãi, giật mình vãi rồi. Đấy, Ôi, nó móc từ nhà nó ra về mid mà. Con mẹ vừa Bảo nó ở nhà mà. Chạy mâm ở nhà ấy. Lâu lên. No. Hey. Nice. Right, lads. We're on. Laying down smoke. Incendiary. mẹ Throwing fire. Grenade out. Flashbang. Grenade out. Throwing smoke. Smoke. Grenade. Grenade out. Fire in the hole! Mình ơi, connect mình ơi. Right. Throwing Ốp, đang kéo. Low. Throwing fire. Throwing smoke. One. vào rồi. All right. Let's go. Deploying flashbang. Incendiary out. Đặt lỗi thế. Laying down smoke. Ngoài B1. Throwing a grenade. Deploying flashbang. I come, blue. One by. Throwing smoke. Qua nhá. Bomb has been planted. Rất khó chịu. Yếu rồi, bắn trúng mà. Chết. Rồi mình mẹ con đi đấy, đi tới kéo đi. Đi hai bên làm sao mà bắn kẹp em được. Mù cái lồn, ico cái lồn. Cút mẹ đi. Bố mày lấy tiền. Do you buy, bro? À đi mẹ mua lắm ốp. What do you go? Blue? Mua lắm ốp à. Bố mày lấy tiền. Remove any doubts in your head. It's us or them. Chạy đi, chạy ra pick đi. Flash ra, anh đừng tự flash. Flashbang. Quan trọng. Laying down smoke. Mid có. Grenade out. Để là mid bạn. Để mid đi, tôi chạy connect rồi. Two mid. Incendiary.
Trajectory out. Throwing flashbang. Smoke. Con mẹ ơi, thằng sau bắn nữa. Vào B này. Copy. Hai luôn. Mid. Vào B. B man bro. B Trong man trong bro. B. I know. Đi rồi đấy, rồi. Ra đặt bom, chỗ đi phòng. Thằng đôi, có một thằng đâu anh ơi. Có cột. Láo rồi. Terrorists win. Nice. I guess we got that mess sorted out. Mẹ cày thế, đỉnh đầu nhưng mà địch mẹ nó là M4. Mày thế anh Long sau địch mẹ đổi rồi. Phải lui ra để sống, để cho địch mẹ mày thằng, để cho ông Long còn vào đến nơi. Địch mẹ mới cứ hô bê mên, địch mẹ thế thì chết con mẹ đấy. Thế thì bắn tên lồn là được. Mẹ quả đấy mà không, quả đấy mà đéo đổi được người địch mẹ là chỉ có ăn lồn thôi. Mẹ mình ông Long bắn 2 thằng nó khó hơn rồi. Này, đến già rồi. Được không thì bắn ra xem lại. Giải rồi. Cái gì ra? Mẹ nào chung kết rồi. Thôi, bắn đi ơi, giải. Mẹ xem bom men thì mẹ chờ lâu bó mẹ. Ba phút nữa. Phây pick engine này. Hello. Phây clan pick engine. Navi pick Miret. Thế là có Miret rồi. Thế là đi mẹ mày Big Miret để cho các cháu đổi hòm souvenir. Nhưng mà đi mẹ mày quả khẩu hộp đấy mở hơn 100 khẩu rồi bạn ạ. Đúng rồi. Mẹ hơn 100 thằng mở được rồi. Để rớt hai ra ấy. Đéo đến mình đâu bạn ơi. Đéo đến lượt mình đâu bạn ơi. Nó mới cứ mở là có thôi. Thống kê chứ có gì đâu. Thống kê 61 khẩu M4 Welcome to Jungle. Anh em mình ai biết thì trả lời cho các bạn không biết nhá mọi người nhá. Xem bom em lốn đi. Map nào. Tôi xem Go TV đâm ra là sẽ không có cam player, anh em thông cảm. Đây rồi. Phết bỏ Anubis á. Đúng rồi, biết ngay tại vì thằng Navi là không bắn Vertigo tí nào nên nó sẽ auto bỏ Vertigo. Phết pick Ensign á. Phết bắn Ensign có hay lắm đâu nhỉ. Tăng cơ giảm mỡ à? Em đệ Leopard à? Giấu tên đã Wiscan 10.000 đồng. Chào anh Boom và e-viewer, mình có hỗ trợ tập luyện tăng cơ giảm mỡ, bạn nào có nhu cầu cô à? Navi pick Miret. Map 3 là Inferno. Ui, chính là giải này Inferno bắn nhiều ấy chứ. Mọi người cứ chê Inferno ít, tôi thấy là nhiều ấy. Cái SK Gaming là đổi đúng không hay là nó đi bán? Ngày Đi mình ban rồi bạn. xa nhau đã đến như trong giấc mộng. Cái mình Delay vẫn 2 còn phút vẫn nha anh còn em ở bên nhá. ló lờ mà, chẳng qua là bên tí hình như là nó không tham gia vào mấy bên xe bên ấy nữa rồi sao ấy, bắn súng rồi. Ló lờ như Valorant hình như có team SK cơ mà. Dạ biết được, hình như không có. Navi bất ổn ở đâu? Navi hiện tại tôi thấy nó ổn đấy chứ. Anh em bảo nó bất ổn, không đúng.
tại tôi thấy rằng là thằng Alex B cũng với cả thằng Blade là cũng giúp cho Na'Vi bây giờ là các player bắn khá là tốt hơn ngày xưa rất là nhiều ấy. Ngày xưa Na'Vi với Blade bắn kém lắm, nhưng mà hôm qua xem kiểu Na'Vi với Blade giờ bắn ghê vậy. Retake bình tĩnh với trưởng ra bắn logic hơn, clutch cờ lủng cái thứ liên tục. Đấy điều mà cách đây khoảng nửa năm Na'Vi không có, Na'Vi giờ có rồi. Thêm bộ não thằng Alex B cũng khá là ổn, bắt bài các thứ tốt. Alexi B sinh nhật lại còn được Major đó thì mẹ mày vui vui vãi lồn. Sinh nhật đáng nhớ luôn. We are blessed with some of Counter-Strike's brightest minds in the server tonight for this best of 3 grand final. Karrigan v Alexi, FaZe v Na'Vi, and Ancient is where this begins. Dare I say, Inferno's where it ends. We have a beautiful map pool for this series. Yeah, we really do. And I mean, you're going to be treated to two of the best tactical masterminds going head to head. This is exactly what we wanted out of a grand final, the first grand final in Counter-Strike 2. To think the FaZe came straight through with the Ancient pick. Na'Vi, they showed us grit on this map last night. Now FaZe have to face it head on. Bit up in A main, looking for the first engagement. In the right place with the dual Berettas is Bit. Nearly caught getting out of there, and Na'Vi, unperturbed, they're going to bring a second player over. Easy does it from FaZe Clan in the pistol. Nothing crazy and explosive out of them just yet. But they are slowly but surely taking this main space away. That's when Bit decides to get involved. It's Karrigan, fan favorite, dead first. Yeah, but it does allow a player to slip into Donut. FaZe have real estate in this round, and Na'Vi haven't full rotated off that B side just yet. They don't know. They can't be certain. Alexi probes middle, desperate for information. It steps right in here's, and he attacks. Look at this gap. He's found the golden window right now, man. I want to keep an eye on this. Ema's kind of having to turn around and check for it, but that leads to him getting sandwiched. And so FaZe Clan are looking for the recovery. They go a man down to open up this pistol, but they find their gaps, they find their timings. And Na'Vi just have to sit back in this 2v4. They've got to come to terms with it. It might have started strong, but it's FaZe Clan picking up the pistol. Slow and steady does win the race for Rain, and what a double entry for him, getting behind enemy lines. The MVP of Antwerp, FaZe's major trophy. And all while he was in fear of being cut from this very roster. Rain walks so FaZe can run, and Na'Vi just try and save their guns. Very well recovered, very well recovered. And I mean, if that's a sign of things to come out of Raid, you're excited just how far this can go for FaZe. A big game player, all that experience. Rain in this roster since its inception. The architect, he's built it from the ground up. And a gut punch for Ema. Back-to-back grand finals for this guy. No one expected that. Not with the form he came through into this Na'Vi team. But yesterday against G2, he performed when it mattered most. And we're going to keep our eyes on him today as well in this final and see if he can bring that near MVP level performance he showed us in Paris. We know it's there. He's just got to dig deep. FaZe just trying to keep this clean. MAC-10s and methodical into the cave. I would not be having stacked so many bodies over towards that other side of the map. I mean,
FaZe have got them right where they want them in this round. There's not much to get excited about here for Na'Vi. FaZe, this is very measured. Yeah. Their hearts are racing as much as everyone else, Harry. I mean, you know, they've seen what Na'Vi can do on these pistols. They've seen what JL can bring to the table there. The fear of the Force is always a factor, but they've heard a USP towards this B-bomb site, so FaZe shouldn't be too concerned. Sooner the better before these rotates come in. And Karrigan at the helm. Just going to brute force his way into the empty site. They don't know it yet, but they've already stuck the landing on this conversion. Echo mà bắn được. Snapplant comes in right now. There is one man in the site with them in the form of Alexi, and he isn't being accounted for, but surely he can't make this weird. One kill for the USP. Is there anything else from Alexi B in this round? They got him boxed in. If Na'Vi can play this late enough, they can force FaZe to die with a bomb. We know how large that radius is on this site, on this map. And so Na'Vi go into the final few seconds to keep FaZe on their toes. Brokey loses his face. This one's getting expensive. There's that JL Deagle and Ema moving in alongside him. Mẹ đùa mấy thằng Phây vừa nói xong thì mẹ mày thua ngược. So this round, it's not a win for Na'Vi, but it's damn close. A Pyrrhic victory for FaZe as they lose nearly everyone in that anti-eco round. A round that was supposed to be crisp and clean ends up being anything but. Yeah, Alexi keeps his troops tight, and that was a lot of rifles for FaZe, so it's not going to be too good of a feeling after that. Na'Vi have them ripe for a reset, right to break their money in round number 3. The buy comes through. Na'Vi's aggressive B-ramp moves are something FaZe need to keep an eye on the CT side. As Ades said, plenty of data, recent data, plays that can't be changed since that semi-final. FaZe want to set the pace, though, into the A site. All right, it's been pretty slow and measured up until now, but FaZe trying to deal an early knockout blow here, running straight through main. Na'Vi have got the rotates, they're bringing everyone over, but will that be enough to stop the pace out of FaZe? Karrigan dead first, Ema and Wonderful put on a show. JL on that rotate in, and Rops is cut down. Na'Vi aren't messing around, those guns come out and immediately FaZe feel the full burn of Na'Vi. A confident call to arms for Na'Vi. You see those instant smokes, you don't know whether to doubt them or not. Is that a commitment off the execute? Do we really want to drag every single player over? It's the mind games that we'll be keeping our eyes on in this matchup between these two in-game leaders. But Alexi calls right, and Na'Vi have just enough inside of the site. Alexi bị cáp à? Now it's FaZe's chance to dance with pistols. Oh, Frozen. Not afraid of the big stage as it turns out. 9 to hơn M4. But he gets that one first, and that is what really matters to FaZe right now in this low buy round. They open up on the Tech 9 once again. Karrigan battered out of it. Complains to the manager on that one. Alexi with the backstab. And a 3v3 now. Silence across over towards this A site. Alexi still pressuring through middle. This is a dangerous reset. They could lose the bomb on this mid fight right now. Alexi has no idea, but the Deagle is coming through. Brokey lines up, but he can't connect the shot. He can reset. The help comes through. Frozen saves the day, and he might go for a little bit more. JL with a tap down mid, and suddenly FaZe are favorites no more. Only Rob's left up in this one. But we've seen many a clutch out of this guy. Some on this very map at this very major. This reset is beautiful. There's no way you're ready for it. He forgot the bomb. JL's got it in the bag. And so JL showing up in full force. Beautiful taps down through middle. What a shot. Where did this guy come from? We saw him in the playoffs of a major. We saw him with Apex making a bit of a run, falling to the champs. But he was not putting up rounds nor matches like he has been here in the Na'Vi jersey, playing up to the level, playing up to the stakes and the pressure. His rating exceeding that of ever before. No time like the present for JL to step up. And if you remember in that G2 game, it propelled Na'Vi forward on a 7-round streak. That one ace he found so early on the CT side. Can that explosive beginning for the Lithuanian do the same here? It certainly has to the money. FaZe have nothing to show for it.
A very well recovered round, considering how it starts as well, with Frozen getting the ball rolling out through mid. Those are very hard rounds to put away versus FaZe Clan. But with the just Glocks here on the FaZe side of things, you're not too worried. Wonderful is posted, right place for this AWP. This is kind of a nice call for FaZe because it feels like a bomb plant is guaranteed. Unless Wonderful risks it all and re-swings with a USP, which he has been known to do, FaZe should be able to get a bomb plant here, certainly. And that's overall a win in this round. The info spotted on mid now. Wonderful knows what's up, but can he put a stop to it? Awkward miss. That's going to let the Glocks in. Ema will take up position in at CT. Bomb start. Right now, that bomb is trapped out behind the box. Bit moves through with Ema backing him up, and so it's well contained. Plant denied. The one thing FaZe wanted to get out of this round will elude them. Bit of an error for Brokey to cross all the way behind Big. If he took the close routing, he could have got back to the site. And with Karrigan and Donut, that's a perfect round to make yourself some money. Money he would love for that AWP. You want to talk Brokey, he has been an absolute monster in this major. Highest rated player for FaZe, slipping under the radar. So many players, so many question marks on the MVP of this tournament. And not just the winner of this final match, but who's he going to be? No op for now. Brokey has to sit on the sidelines. Frozen's going to try stake his claim to mid again. Was able to do it with the Tech-9, so he's working that early. Wonderful here with the AWP, and he's got support as well. In the meantime, look at this from Karrigan, creeping through at the top of the B ramp. Nico couldn't do that yesterday. Somehow Karrigan can. And he's even got the read here, pushing up through the short smoke. Oh my God, Karrigan is making a play. Ema's got no idea. The captain carries the torch, and the rest of FaZe Clan follow him. This B site is now so tantalizing. They've spotted that AWP over in Donut. The one man they don't know about yet is Alexi. Oh, they know. They've got a feeling in their bones. He's in a cage. If they don't clear this, he can make a slippery play, but FaZe seem more than aware of this possibility. The one part of the map they haven't cleared. And Alexi doesn't bite, he doesn't budge. They wanted him to shoot off the flashbang. Brokey will clear it, and well checked there. Alexi now knowing about. And so getting out is not a certainty for Alexi B. He is pinned in, boxed in, Frozen. Should have this one dead to rights because Alexi eventually has to make a move. He's the one under the pressure to try and save this M4. He's dead. Oh! 3! Alexi finds a way. The slippery thing saves his AK, but FaZe saved the day, and it's all coming on your screens. Amazing double entry, pushing through 2 smokes in that round. Catching Na'Vi by surprise. Bộ màn hôm nay chung kết phát cát luôn mà. Good return to form from Karrigan as well. He's had a bit of a rough start to this game, hasn't he? Always been that first man to fall for FaZe. Cát vào mới hay. But he makes his play in that round there. Dấu hiệu luôn. And it brings them right back into the fold. The pressure now on Na'Vi's shoulders. Frozen once more trying to dance with these two players in middle. And he finds a good timing here, slipping across right as Bit is up and moved away. Hôm qua phết vào à? This is basically his position. One of the most formidable cave players you've got. Speed lâu rồi. The caveman of FaZe Clan. Qua là G2 bên Navi. And there's an opener. Will get swiftly traded into by Bit, but that's pressure over here towards me, and Alexi can still hear these footsteps. Eternal Fire với cả He knows they're coming his way. He knows they're looking for him. He makes it across. Do they want to challenge you to Alexi? He seems to think so. He's there to back up his captain. They will hold back FaZe Clan over at Cave. Frozen's going to throw his hat into the ring. Frozen arrives. Oh, crazy way to do it. But he can't find the second man. Leaves it all on Robs. Smart player.
Listening for the Vô vai info, cứt. listening for the Giải vô có làm được footsteps. He đéo goes gì đâu. hunting for Ema back in the spawn. Tôi That's tưởng là the xem first on his way giải to the U với cả clutch. định chạy Monesi. Vãi lìn đúng hết vào The time này. to get it done in 20 Ôi dào. seconds. He might need both kills here. Smoke in his way, but he plays through. Đầu That's cửa 2 wonderful. toàn bộ đấy bắn ăn sao Stops được. Rops in his tracks. Fantastic double cave Vì setup cái trận there. vừa We're hai already mà seeing a bị lot of drop fights mà going on on bị this side of the map, and dừng đi. Alexi Bị plays it to bắn vãi perfection lùi. with Rồi it, thì trading off of him. Bắn trông vãi You lùi. feel Rob's Xong cooking. Là hơi bắn mong đợi Down một at tí. 30 Đấy, seconds, hôm qua gặp too Navi tall mày a thua 2 trắng task. đấy nhá. Là And mau. right now, trading rounds are these two teams, Đấy, bay. swapping punches, and both coming out bloody and bruised. Này thì bay, gặp Navi It's là phased 2 an trắng. early timeout. Lừa. Legendary players and coaches on both sides chipping in. Hey, even a former in-game leader for FaZe at one point, Brief, Anh em xem trận cay was với Neo, but now back behind the boys. Bomberman xem chậm hơn 3 phút. Chậm hơn 2 phút. 2 phút. Right now we're seeing Tất Cabbage cả completely đúng counter rồi. JL. He's killed Đấy him là at chậm least 2 phút. twice on this B-site entry. Did not think he would be JL's kryptonite, but someone has to. Yeah, I mean, really, there's been two standout players throughout this, and that's wonderful. And JL, Ema has had a recovery since he's gotten onto these playoff stages. Right now, the most interesting one to me is Bit leading the way at 8-3. Yeah. The last man standing of that old Na'Vi squad. They saw FaZe in a final. He's got something to prove today. Alexi is fearless on this cave side. We often see players go through this smoke with a bit of mid-pressure. But FaZe stoic indeed, holding back behind the doors. Rain setting up Rops for an entry now. Alexi's going to get out of there, and at just the right time as well. Luôn mà. Couldn't have been better. Alexi still floating around, wants to try and end this over in cave. Rain goes first, Rops to trade. Rops, can he do it? He can't measure up to Alexi. And so that AK is lost. And with it, the round, it all comes crumbling around FaZe Clan as Na'Vi go to the lead here. This is such a confident game from Na'Vi right now, despite the things that FaZe have thrown at them right now. Instant A-Rush in the first gun round. Karrigan just going through smokes on entries and boxing Alexi in. Na'Vi looks so unperturbed by the rounds they've lost and just keep stacking them up. Flawless. That's going to go a long way on this CT economy. FaZe may have bitten off more than they can chew with this cheeky map pick. Remains to be seen. A rebuy now. Got to bring your best move for the table. That's a nice grenade. Ema gets bruised early. Solo mid, supporting util from Bit, who will go back to reinforce. But right now, this B site's needed little assistance. Đây này thì có lúc. Alexi's lights out. FaZe want middle, and with that, they've got to respect these smokes. Ema might find himself in the firing line here. Drops in that second smoke in mid. Eventually, FaZe are going to look to come through this. How long does Ema hang around? Chứ biết ở đâu, mấy thằng Phây bắn đi phải lúc khó để phải vươn lên kinh lắm. They're looking to Mấy come thằng Phây through lúc right bắn now. lúc khó bắn kinh nữa ổn. Spray and pray. One kill from the man. Brokey caught in the crossfire. Karrigan closing in, but won't get past the double donut setup. Hats off to Bit as he recovers this round. And FaZe Clan, it grinds to a really awkward halt here. All the spots perfect. Rob's baited the other way. And this is a done deal. Surely Na'Vi absolutely rolling over FaZe with another clean round on the buy. Karrigan với cả ấy vẫn làm được. Can you imagine what this Na'Vi team would look like if all of these players played at their peaks? Tí chuyển It phe feels biết like we câu might chuyện get ngay that mà. today. Bits hitting some fantastic Giờ còn headshots. chưa đổi, giờ JL chưa hết has nửa done the game. same, and Alexi, an in-game Nhìn leader nào who has lắm, been nhìn đây known đâu, to tí nữa hold qua his bên kia own biết đâu thì individually. lại vượt buồn cười lắm. It's safe to say that's the case here. Right up top of the board alongside Bit. We've not even seen Wonderful's orb matter yet. So there's still so much more to come for Na'Vi. And a Cái này chưa worrying gọi là chốt. start for FaZe.
Just forcing a B execute here. They've got so little to play with. Just Tech9's running through smokes. Nothing to lose, everything to gain. Mẹ con mỗi khẩu AK JL luôn. inside of the site. Quèo Alexi rồi. wins his fight over at the cave, but it's bit run down first. JL and Ema trying to contain this. As FaZe move in, they've seen a lot of names. Oh, it's no. starting to get out of control. Alexi wrestling with the AK. Support from Wonderful. Alexi can't deal with the last man. Wonderful misses the backstab. Brokey's now got time. Brokey's now got a chance. A long way to go for the bomb plant. But don't underestimate Brokey in these clutches. He's so decisive. He's going to go straight for it, fearless, knowing he's got that great timing. And that Wonderful is a long way away. The question is, where does he go in the post plant? Brokey clearing out positions and putting it together. Piecing this flank from Wonderful. There's only one place he can be, says Brokey. No health advantage, but the info, the position, the risky post plant, does it pay off? FaZe desperately need this round. This is their best chance yet, and Brokey playing with his food. And that's what Brokey's all about. That's the FaZe we were here for. That's a FaZe you paid to see. The clutch factor, the X factor, the star power. Brokey saves it. That was Tech9's on a B rush. Na'Vi melted them. Ui, bắn theo thôi. But a clutch comes through, and FaZe are back to their winning ways. Carrigan ở đây. Carrigan ở đây bay thế nhờ? Okay, more decisive B control now. Rain wants to tackle with this vào quả đấy cave. là hay rồi. Comes at a cost. That cost is health, but he gains control in exchange. Ui, đi Alex bị bắn Delivered kịp them quá the luôn. lifeline, but now FaZe have got to capitalize on it. It can't just be the one and done. This is their chance to break through and tie up the half right here, right now. Carrigan waits. Here it is. Took him a little while to find his footing here and get on the board for Carrigan. That kill tees up FaZe nicely. An early 5v4. JL caught pushing. So now Na'Vi scramble for Wonderful answers. chuẩn bị biếu mẹ mấy Scramble ma. to try and make sense of this. There's that wonderful AWP. Rồi ôi, đi mẹ ba mồm. Shot misses. Brokey gets revenge. Rồi Claws bắt his được way ba back into sáu the ghê round. rồi. FaZe are so good at resetting in these moments. They won't give you any more. They won't chase for another kill. They will go cold. They will go quiet. The seed of doubt in Na'Vi. Can they find anything? Ui. Carrigan does it again. Every time FaZe have needed these little advantages squeaked out, Finn's been good for it. So now FaZe set their sights on the A play. Bit will move in and deal with the captain of FaZe. Even odds right now, they're not ready for Ema, they're not ready for this, and so Brokey clutching the last, he's got to do it again. This time, one step further, one step too far! As Na'Vi Rồi ôi, FaZe Clan thua trên chính map pick của mình. from that go. rough start they're gifted Bom there. kiếm tiền. And they deny FaZe that even scoreline on the half. Yeah, despite those explosive entries nhau, as không well, pick Carrigan still mẹ con mẹ mà continuing pick anh chân. to ruin JL's day, but it Ngu vãi doesn't Carrigan. matter. He's got his team to rely on. Bit active mid-round, and Ema does not look scared on this stage. He's here to rewrite his story today. A star with an asterisk on him. And finally, in the final round of this T side, Brokey funded for an AWP. Been a long time coming. How's it look now that Brokey gets his weapon of choice down the lane? Over towards Long, he's got this line, looking for that first incision. Brokey nails it. Tech9's run down JL. And a quick dig from Robs, the Pistols, backbone of that AWP. Looking to make amends here. Ema burning alive, and it's just wonderful. Left against it all. Needs the smoke open, and that shot sails past and FaZe with one AWP and a collection of pistols. They've left an impression here. Trading blow for blow down the stretch at the end of this half. Wonderful is just praying that anything connects, that he can get something to give him an edge. Brokey wants the knife. Brokey's getting ballsy. Wonderful flashed, and as he moves up, if he pulls this knife, Brokey will fall, but Frozen trades and FaZe pull up with just that AWP and the pistols. And they get something to latch onto heading into this second half. Just enough. 5 rounds. You're not celebrating if you're FaZe, but you're well and truly in the game.
Some clutch rounds coming through, but Na'Vi playing to another level right now. A level we've never seen out of this team. Ui, vãi lồn Wonderful. Ui, tí thì bắt. Quả này cách đây 3 round rồi anh em ạ. Crew put Lâu quá rồi. together off of the Xem xong vào đây cách performance đây 3 round rồi. of and Đi you were về. ready to write them off, but they Xem are bóng in mày the major nói final. cát tí cho sôi It động. would have been so easy to think that those were, one-hit wonder performances, the highest heights that a lot of these individuals had ever reached was there on the stages of Paris. But they look to prove the world wrong here and now. Na'Vi, a confident display to open up in that first half. And I think it's Alexi leading as well. 13-6 on the Finnish captain. Thằng Certainly im not chơi còn cold điểm here. rất cay. His job's going to get a little bit Im vẫn harder được đấy. leading this T side now against a very mobile, very active phase, making a gamble in this pistol. They roll wrong. Rain with the dual Berettas, it's all him. Bây giờ mới vào góc cuối. Na'Vi move on in, they flood xong over mẹ the đây. site. Carrigan will get here in time, but he's one man against the world Đang đổi right bên now. mẹ rồi. And run down. Locked off from spawn. Who from FaZe is going to make the first move here? It might have to be Rain. They reroute through middle. Ema offers something up. Ema offers up that 4v4 into the retake, and now they rejoin FaZe. They rejoin Rain over in cave. Great control. He's been spotted, dinked by the Glock. Two in from Ram. Mẹ cái lồn như thế này mới làm phát ra bắn lại CT của lồn như thế này. Na'Vi swiftly deal with this retake before it even begins. Vãi cả buổi tôi đi mẹ mày phây cả lan đi mẹ bắn No cặc vậy. ID, no entry. Mẹ mày phây cả lan xếp đi xếp khẩu đi mẹ đố Barretta đi còn mẹ mày. The gamble goes wrong, and this round gets worse. What are we witnessing? This is getting real stressful Ui for rồi, FaZe. This im is làm getting đôi. real stressful Lá for đẹp quá, Carrigan. lá của cháu biết đẹp. They've played blinders throughout the playoff stage so far. But he still has yet to lift a trophy here in the Royal Arena. It's his third final in this very building, his fourth time on the stage. And still not enough. Will that be the question for Carrigan on home soil? Ema wants to make it so easy entries into the middle. And this force bite from FaZe dissipating in front of Chung our kết eyes. phải 3 map chứ làm gì có chuyện đi mẹ thua trong bánh thế. They will have to dig deeper Anh thấy phây về CD bắn được mà. than ever before. This should be a 10-5 lead for Na'Vi when all is said and done. And once again, Alexi the vào Finnish xếp vào làm bố tactician luôn. moves his pieces to the right place. Bình tĩnh. Không mày lag rồi, nên là phải sang cái này xem ơi. Đờ con mẹ luôn, cay vãi luôn. Bảo rồi xem Bowman toàn bị lag với cả đi mẹ mới xem cứ ngồi đi làm léo gì. Bowman không có bản quyền mà phải xem mẹ có TV thôi. Oh, hang on a second. Carrigan might be onto something here. He's just caught a whiff of Alexi going into the cave, but he can't best him in the head-to-head. So that flank from the captain is nullified. Flank from the captain is knocked out of the round. Na'Vi with a bomb plant. And everything to play for here. FaZe can't justify going for this. And so Brokey and Rain have got to save, and look at what they're saving. Nova, Vì MP9. thằng Mapic của địch mẹ As they phây thì buồn concede cười a thật. ninth round to Thậm chí là thằng phây Na'Vi. mà lại thắng Napic của địch mẹ Na'Vi thì buồn cười This nữa. is going to leave them with very little room down the stretch. It's got to start so strong for FaZe when those Map này rifles đến come 9 chứ. out. 9 đến 10. Russell might never get going here on Ancient. They still have another round to catch their breath for Na'Vi to get more ferocious, more rapid. And one step closer to closing FaZe's map pick in this Chưa biết được series. mẹ mình cứ phải đẩy vào pistol bắn như vãi luôn. For crying out loud, Na'Vi, it's Mirage next. They've beaten this very team with Cái can toàn Blade thằng Ico playing đây on buồn that cười. map. Na'Vi must be feeling unstoppable right now. And once again, the question is posed to FaZe. Had a little chat with Carrigan about what Neo brings to the table. He likes to call into these low buy rounds. He likes to help with the CT sides. He is that kind of analytical coach. Hands-on, tries to get involved. And so, desperate times calling for desperate measures. He's going to try and do that now. Let's see what Neo and Carrigan have cooked up between them in a round that FaZe have absolutely no business winning. They come into this with a shotgun and an MP9, a handful of nades.
So the FaZe Clan artillery is certainly getting ready, but will Na'Vi fall for the trap? Bọn mình không có thì phải xếp thôi. Looking like an instant dump. Na'Vi do not take their spawns nor their opportunity lightly. They go for a full A exec. It is empty with FaZe starting middle. They know they have the space. They hear those nades, and Na'Vi with a red carpet rolled out look to lock in 10 rounds. And there's nothing that FaZe can do or say about this. They're smoked off at every choke point. The only angle open is here through Temple, and even that's being held. Mới đủ tiền mua. There's no way Brokey can save the day with a Nova. And so FaZe have a very tricky task rolled out ahead of them. The moment these rifles come out in the next round, they've got to find success and they keep fighting it. And that's been the struggle for FaZe, chaining together anything more than just these one and done rounds. They've got to embark on a streak here. Giờ có mỗi Na'Vi là đang đói Major thôi. Alexi leads the way in and out of the server. And there is not a weak piece in sight right now for Na'Vi. You were at least ready to write off players like Ima, but he has only gotten better stage by stage, game by game in the major. Bits having his best performance yet right now, it feels. And Wonderful has not even been required, but he was the reason that G2 had problems yesterday, that they couldn't close that semi-final. He's the reason they're here. How deep does this pool run for Na'Vi? Will FaZe drown in it? Brokey had to wait till the end of that first half to bring out the what a crazy opener on a Frozen. It takes Rain with a wide swing, and Brokey's Orb getting involved to pull this back the other way. Rồi, 16. Rain waits with bated breath, fearing a reaction through the cave to try and catch him after that peek through middle. Goes through the motions, falls back into the site to go and help his captain. Molly forces him forward, but Rain is very much in the site now, getting involved. Him and Karrigan in tandem, send Na'Vi packing, and now it's just Alexi. Top in the chart, sure, but a 1v4. I've never seen the day. Missed shot from Brokey to open, but there's so many players here ready to react, ready to punish, ready to trade. Alexi can't take this any further, surely. One more kill, but there's Rops. End of the line is found on that B site. Ima might have opened, but the victory is short-lived. What a great play for Rain as well, right? We talk about how powerful he is in the cave. He plays behind the molly, not fearing Alexi's move. He plays ahead of the molly, and he still lets Karrigan get that first contact that sets him up perfectly to refrag. Even if Karrigan dies on that, that just shows how selfless he is on a leader. He's happy to set up his stars, set up his players. Keen to go in first T-side and divvy up that entry roll, and keen to take the first contact on B as well. FaZe have to propel themselves. They have to springboard off of that gun round. And with the way that Na'Vi are playing, it's not going to come easy. Ima running through a mid-smoke with no support. That just speaks to how Na'Vi are feeling right now in this grand final. There is something to be said, especially after a pretty dismal look in the elimination stage out of Ima. That confidence that he finds in himself on stage is that a far more experienced player, been in this position once before. You didn't imagine he would be the only man to be a repeat major grand finalist. Back to back, Frozen up and over, but sandwiched down here in middle. Rain tries to respond. Oh, Rain will respond. Alexi thought he had him right where he wanted him. Wonderful with the turnaround. So this one's not done yet. This one is far from over. That kill should have been Karrigan's all day long. Wonderful has found a way. They know he's low. They're going to punish him. This round lives and dies on the play made by Rain, but he's hit the gap. They're walking through. They have no idea. Rain waits. Bated breath. Wonderful. About to fall. And that's the bomb in tow. Rain won't turn around. They're out in sight. He's got to be aware of this. Rain waiting. Flash coming over, but Rain is ahead of it. Oh, I can't respond. Bit. Now has that bomb back under control. Rops, will he get there in time? He's low on health.
But all this distraction down towards ramp has at least got this AWP set up in the right place at the right time. Will they go hunting for Rops? Will they go looking for the man in middle? Do they grab this bomb and move into B? Flashes over into the B side. Rops is about to confirm that the path forward is through mid. Dropping down. Rops gets out with the first. It's just Ema now. And in comes that AWP. Beautifully done from FaZe. They're able to withstand these blows from Na'Vi. And they are pulling themselves slowly but surely back into this game. It doesn't matter how many times you knock down FaZe, they still find a way to get back up after. Never out cold. Always good for a comeback, and I hope they give us that today. At least make this game competitive. Starting to get loud now. It's starting to get easier. FaZe have broken that brittle economy of Na'Vi. FaZe are able to win these rounds on their T side, but Na'Vi, that's not going to do them any favors. A missed Molotov for that B site. A smoke in the face, Na'Vi go through. Straight through, straight into Carrigan. Straight into FaZe's mastermind, who's now going to make a stand all alone. He loses his teammate. Wow! Cave, and Carrigan keeps on giving. Na'Vi, they can at least get this bomb planted, but can they do anything more? Frozen doesn't seem to think so. They had no chance when this one began, and hell is Frozen over now. Puts them in boxes. How has Carrigan been some of the most impactful fragger in this server, in this series? Both the captains have such an important double denial. You can tell me it's just pistols, but if they break through for free there, that's Na'Vi poised, armed, and in a post plant. Carrigan never lets it get to that. FaZe find a way. 2 rounds the difference now. Alexi's got to dig deeper, get that shovel out, but the ground might have frozen over. Oh. This time FaZe are trying to fight for middle, and Na'Vi are willing to meet them there. 2 players out on an island here in mid. It's Frozen and Rops making this play through the front. Rain even in cave, ready to support, and over at ramp, Carrigan waiting with a smoke pulled, ready to block and deny that presence up towards B. But Alexi, oh hello, sneaks on through the cave smoke, bypasses the 2 players in there. Ôi rồi kẹp chéo đi. These wallbangs can be wicked though. He positions as safe as he physically can in this. Ôi rồi Frozen, đi mẹ Frozen. Đây rồi. FaZe Clan của tôi đây rồi. Blind FaZe while doing so. Brokey's passive enough that he doesn't seem to care. Mẹ FaZe con gái nào? Cave ramps open. We leave Carrigan to hold the window. With no kill offered up, Na'Vi must walk into the jaws of FaZe. Crossfire set up. Alexi hasn't cleared. Em bảo rồi mà, không biết ở đâu. Đổi bên mới biết được câu chuyện. Frozen is awake now. Mẹ Frozen bẩm kinh vãi lồn. Đặt lại luôn mà. JL cancelled as Frozen finds him, and now it's just Frozen bắn kinh mà. To concede this lead that Na'Vi once boasted, and Bit's gonna walk out with his tail between his legs. It's a 1-round game. Na'Vi cannot get ahead of themselves here. FaZe have been in these positions before, and they are making the absolute most of it. Frozen looks so good in that FaZe jersey. Look at this, reuniting core, that old Mouse squad. Carrigan moved to greener pastures. He pulled Rops up, and Frozen waited. Frozen waited 2 years in Mouse to get his chance, and he is not going to waste that opportunity. Mẹ cháu biết bắn đi. Back to back, khiếp mà. backbreakers from Frozen. Nào để xem mẹ có kim cháu biết không. Right here, right now, something to celebrate. They need a hero. We mentioned how this performance from Bit has been uncharacteristic. Well, he's the one with the AK. He's the one with the big gun here. The guy who would have to kickstart it all again for Na'Vi, and that's what he does. First kill found out of Bit's AK.
Looking a little better now in Na'Vi as they rush up through the cave. Carrying and Frozen will try and contain this. Frozen, they smoke him off. And putting a lot of pressure on Carrigan's shoulders, and that weight might be too much to bear. Carrigan goes surging forward, but overran, overwhelmed. B-Sight getting dicey. Frozen with the reply. Surely no more, surely not another round, and JL will draw him to a close. Can they cool off? Can they reset right now? They have time. And the question is, does Ropz' brain read this? Does he go one step ahead? One step too far, perhaps? He makes that rotation. A guessing game right now, but Na'Vi, well, they must be fearful. The Ropz lurks in the darkness. They go right back into the battleground. Yima attempting to find that player, but soon the plant presents itself. And Ropz is a long way away. He's got to give this a go. Healer đang bay mà qua gáy vãi lồn. You can dodge Ropz, but can you dodge death? Na'Vi over at long. Ropz is open, and now it's one man left to beat JL. Playing with confidence. Jay Lionheart, in the face of adversity, he takes it on head on, and that's what brings Na'Vi back into the game. Yeah, the face of this team, the courage that JL brings. And he shows that in the clutch, just going for a straight up swing against one of the world's best mechanical aimers. Ropz has been silenced. And to be fair, this is Ropz' lowest rated major in that FaZe jersey. Those are the rounds you need him to win. And without it, Na'Vi now sit on the precipice, 2 rounds away. A break in the action for the black and yellow. Throughout this whole thing, you've seen FaZe Clan getting tested, slowly warming up in this second half, but this is the toughest moment yet. This one decides whether or not there is still hope for FaZe on Ancient. They're all in. Live or die by the AWP. Brokey mollied out. He has to concede. He has to give the site over. Na'Vi is slowly pulling that bomb around. Ropz down in middle needs this kill, and he will get it. Meanwhile, Rain found pushing the extremities over at B, but the bomb's already out through main. JL's just a red herring. FaZe take the bait. Still fishing for Kéo hiểu that của kill. lồn. Close it. Carrigan's here putting a resistance to the site, but that molly might force his decision. He has to smoke it. He misses his shot. That was a chance. They're slipping by now. Wonderful. Closing in for the kill. And Carrigan gives him a wiggle, gives him a jiggle, gives him maybe yet another round. Can Brokey save the day? This is it. Live or die by the AWP. And Brokey is cut down. Na'Vi, soldier on. They didn't let that streak, that hot streak of rounds that FaZe were on shape them. And with Bit and JL breaking them through, the rest of the team now stand tall. And there is nothing left for FaZe. Maybe the end of Ancient here in front of our very eyes. $2,000 a player. They went all in. And now they may be out. About time. We waited for Wonderful. He shows up in the most important round of this map so far. The turning point. And now it's the home stretch for Na'Vi. Cruise control on. FaZe have got next to nothing. So much is weighted on this first fight, and Yima mid has been his territory, his domain. But this time the nades will get the better of him. It's a huge upgrade. They need that gun more than ever. That's how FaZe have been looking to counter Yima's plays out through mid all game long, and so finally they get that reward. They go a man up on the back of the util down in middle. Very risky play to make. Is that the olive branch? Is that the lifeline for FaZe Clan that they so desperately needed? Can they convert a low econ round, but a man up? The mid retake is nice because FaZe shouldn't have double or triple players here, but it does mean the rifle is in position to win the round for FaZe in the middle. Go for it. JL's got a lot on his plate. A 1-2 punch ready to swing. Carrigan again taking that contact, but it's all AK. And in this moment, all alone in middle,
The round is on Frozen shoulders. They creep out. It is David v Goliath, and he. They want this. Just the pistol of Brokey, and it stands the test of time. JL, can he save the day? Can he cook something up here? 1v2. Not a lot of time to do it. FaZe know that. That bomb is right there for the taking. Can he get it and get out? 20 seconds for JL to make his decision, to make his move. But Brokey again, a step ahead. He doubts it. JL's got an open runway. Oh my God, calling off that rotate. That might cost FaZe everything. JL's going to get in here. He's going to have the plant for free. Now FaZe are left. Brokey! Low on both players. This fight on a silver platter. And that move. That could be the move that cost FaZe $500,000. Just JL left in this one. And it's Rain. Over 8 years on this roster. This is the time to deliver. Đéo sao pick engine map của đi phải Navi mà dám pick đi mày phải làm những cái lô And níu he biết. is not giving them anything. All the pressure is on Rain's shoulders. No kit means Cái ở map sau, ở map sau này fake lan thắng trên map pick của Navi. Đi lại cười quá. Alexi B usurps the king on Ancient. A risky map to rumble in the jungle, and Karrigan may pay that price. Na'Vi 1-0 in the grand final. Lunacy. Con mẹ trượt của vô duyên vãi luôn. Đẹp luôn. They think it's me, I think. They think it's me. Ngon. One temple, man. Cross temple, guys. Được. Đẹp. I'm all him. I have temple. He's alone, he's alone. Guys, temple. He could do it. No, if he should. But может. Bây giờ chỉ có chat ôn lên này. Nice, last MVP, close temple. Chat ôn lên. SV gặp cheat luôn. Không biết là bên kia có sợ không? Giờ map sau map gì nhỉ? How I kill Frozen middle. Map sau map gì với mình? And once again, all from the man on your screen. Go into the final few seconds to keep FaZe on their toes. Brokey lose. Yo, we've got 4 Zeuses on the CT side. Okay. The stab actually connects, I believe. I'll put that there. And you can, or maybe even. I mean, more Counter-Strike. There's nothing bad about that. It's when we're more Counter-Strike, we're going to have more competitions happening. And for teams as well, the really cool thing about the Counter-Strike ecosystem as opposed to... I feel the fear I have here for the side of Na'Vi yesterday, sure, they won it. Look at this gap. He's found anything, I have trust in. Yeah. The might be something in here. There might be something in the water in this Na'Vi team. I feel the fear I have here for the side of Na'Vi yesterday, sure. Lay it over towards Long. He's got this million. Both are using fast TN panels and newly upgraded Diac 2 technology. Fast TN panel, with its faster native response time, can reveal enemy outlines quicker during flashbang attacks. For IPS panel, more overdrive is required to enhance response speed, leading to dynamic image blurring due to the panel's inability to handle the load. These new monitors integrate new dynamic accuracy technology, Diac 2. The upgraded dual backlight design not only provides FPS players with clearer visuals at dynamic aiming and spray control, but are also more friendly to your eyes. Moreover, built in the monitor panel, Diac 2 functions independently and doesn't require any sync with PCs, ensuring no impact on game performance. XL setting to share now has auto game mode feature. Besides download, save, share your settings, it will auto apply different color settings based on your usage scenarios.
Outlook of the latest monitors are refreshed. It has incorporated industrial-grade bearings into the height adjustment mechanism, allowing easier and smoother adjustment to the exact desired height. The new monitor series continue to evolve, refining details to ensure players can perform their best consistently in games. This is a brief introduction of the new XL monitor. Feel free to DM us if you have any questions. Yeah, what's popular, it's loud. And this is ASON's commercial. But ASON spent all the money to make the headphones good, and they got no money left for the commercial. So I'm gonna need you to head to ASON.io. ACEZONE, yo. Code PGL, 50 euros off. We got some headphones. It's now or never. Welcome back to the desk. Na'Vi draw first blood. And guys, I'm going to throw it over to you. I think sometimes there is a very fine line between genius and insanity. We have praised Karrigan for being the veto master. He said we play all of the maps now. You never know what we're going to do. And we were surprised to see that Ancient pick come in, especially having seen Na'Vi on it just the other day. We got to criticize him. Sometimes when you're cooking, you can overcook it a little bit. I feel that's really literally what happened. We preface it saying, and we had the same criticism of G2 yesterday. Why didn't you play Nuke? It's your best map. It's a map you're feeling comfortable on. Same thing can be said here for the side of FaZe. I think they're the best Nuke right now in the world, and that is a map they should 100% be comfortable beating Na'Vi on, despite the fact that Na'Vi have a pretty decent Nuke as well. The fact is they go into Ancient, they have an okay game plan here and there, but then some of the individuals don't show up. But I want to take nothing away from Na'Vi. The individuals that we're pointing at, people like Emma, people like JL, guess who's at the bottom of the server, Rich? It was wonderful, and they still won it convincingly. Yeah, and I like that you mentioned Na'Vi, because this is my angle on the video. This is my surprise. Not just really how FaZe plays on different maps, but just what Na'Vi showed us on Ancient against G2. From one day to the other, you're going to give them a map on which they already have certainties. They figured out a couple of protocols. And look, the B defense was once again stacked. But I think we have to start by talking about what didn't happen for FaZe Clan. You're going to be on your T side, and there's two things that you really profoundly need. You need entries from Rain, and you need closes from Robs. You had neither. None of these pieces came together. It was only about a couple of execute, change of paces that worked out. But in the depth of the game, they were behind. Na'Vi was better. Yeah, 100%. I'm a little bit disappointed in the performance from FaZe Clan on Ancient on their T side to begin with. Karrigan had a round where he ran up B ramp, got a double entry. That's a round win. You have 2 rounds where you win with the Tech 9s and the pistols. Apart from that, there was no default. There was no controlling the pace, controlling the game. We spoke about coming into it. One of the biggest strengths of Na'Vi is how they default on pretty much every single map on their T side. How they're able to take map control the game, and then have a finish and an end product somewhere on the map. You said it yourself, Matthew, if Alexi B is thinking FaZe is playing picture-perfect Counter-Strike, he's wrong, and they weren't here on Ancient. And that's my issue, right? You know what they can deliver on Nuke. I'm a little bit more hesitant to say what they can deliver on Ancient, and we saw it right here. The T side was lacking. I mean, again, the mid-round is not up to par for the FaZe standards. I think if they lose the gamble early on in the half or the round, then they just lose the rounds. A couple times they wanted to test mid, something we wanted to see. Boom, you face Ime, you face Bit. That's a connection that we have to touch on as well. 2 names that we put a whole lot of scrutiny ahead of this grand final. But the tandem towards mid was working really well. And I don't know if it's a communication or if it's just the hype, but they were meshing together. Bit sometimes left his position to come help Ime just to make sure FaZe couldn't play mid. So Karrigan kind of got himself boxed in.
And there were supposed to be solutions. That's the perfect example right here. A minute 33, so it's pretty early in the round, and you see FaZe trying to put their teeth into mid. A little bit of success here, he gets flashed, but look at the cover that's coming in right here. That movement from the second CT. You have the sounder check, bait here, bait strikes it with a double kill, and that's what Synchrony is for a defense. It's the ability to leave your position, come be that second line of defense, and FaZe is complete. Trong hình ảnh, mấy nhân viên phục vụ này vội vã chạy vào thang máy của khách sạn, và vào lúc này, phía sau họ lại có một người đàn ông say rượu lao tới. Sau khi phát hiện ra nhân viên đã đóng cửa thang máy, anh ta liền đạp mạnh vào cửa thang máy. Sau 2 cú đá, cùng với việc cửa thang máy bị vỡ, người đàn ông này cũng từ tầng 21 của tòa nhà cao tầng rơi xuống, trực tiếp rơi thành một đống thịt nát. Sau khi người đàn ông tử vong, gia đình anh ta đã trực tiếp kiện khách sạn ra tòa và yêu cầu khách sạn bồi thường tổng cộng hơn 1 triệu nhân dân tệ cho các loại thiệt hại của họ. Vậy tất cả những điều này đã xảy ra như thế nào? Sự việc xảy ra vào ngày 4 tháng 5 năm 2021. Vương khoảng 40 tuổi cùng một người bạn đến Hạ Môn, tỉnh Phúc Kiến để đi công tác và đã ở tại một khách sạn nào đó. Tối ngày 4 tháng 5, Vương và bạn bè cùng nhau đi dự tiệc. Trong thời gian đó, cả hai đều đã uống rượu. Từ camera giám sát trước cửa khách sạn, chúng ta có thể thấy, vào lúc 10 giờ 30 tối hôm đó, Vương và bạn trở lại khách sạn. Nhìn từ cách Vương xuống xe, lúc này anh ấy đã say đến mức không thể đứng vững. Bạn của Vương đã nói với cảnh sát, đêm đó cả hai người đã uống khoảng 4 chai rượu. Ngay sau đó, họ cùng nhau đi vào thang máy ở sảnh khách sạn. Vì Vương và bạn anh ấy ở trong 2 phòng ở 2 tầng khác nhau. Bạn của Vương ở tầng 19, còn Vương thì ở tầng 23. Sau khi đến tầng 19, Vương trong tình trạng không tỉnh táo cũng đi theo xuống. Sau đó được bạn đưa trở lại thang máy. Theo như ký ức của bạn Vương về tình hình lúc đó, anh ấy cảm thấy rằng Vương có lẽ đã say. Anh ta cứ nói luyên thuyên mãi, nhưng anh ta cũng không biết mình đang nói gì. Dù sao thì cũng cảm nhận được là anh ta đã uống quá nhiều. Rất nhanh, thang máy đã đến tầng 23. Và khi Vương đến cửa phòng, anh ta cứ thử mãi mà không mở được cửa phòng khách sạn. Lý do là anh ta cầm không phải là thẻ phòng, mà là một tấm chứng minh nhân dân. Thấy mãi vẫn không mở được cửa phòng. Điều này khiến Vương cảm thấy hơi tức giận. Sau khi đứng ngoài cửa phòng một lúc, anh ta đi thẳng đến thang máy và nhấn nút xuống tầng 1 để đến quầy lễ tân giải thích tình hình. Và đúng lúc đó, có một vị khách khác bước vào thang máy. Vị khách này nhấn nút tầng 21. Sau khi vị khách đó đến nơi, Vương cũng theo anh ta xuống thang máy. Như vậy, do một sự nhầm lẫn, hình ảnh của Vương cuối cùng xuất hiện trong camera giám sát hành lang tầng 21 của khách sạn. Lúc này, cơn say của Vương bắt đầu ảnh hưởng. Điều này khiến anh ta phải dựa vào tường để gọi điện thoại. Vì âm thanh quá lớn, anh ta bị các vị khách khác phàn nàn tới quầy lễ tân. Theo mô tả của nhân viên trực ca, sau khi nhận được phàn nàn, anh ta đã gửi thông tin trong nhóm làm việc, yêu cầu mọi người đi xem. Tiểu Hân từ bộ phận dọn phòng trả lời ngay lập tức. 3 nữ nhân viên phục vụ xuất hiện trong hình ảnh giám sát. Trong số đó, người phụ nữ này chính là Tiểu Hân, người đã trả lời thông tin trong nhóm. Bên trái cô ấy là nhân viên phục vụ Tiểu Di, người cuối cùng là nhân viên phục vụ Tiểu Vân. Và chỉ vài phút sau đoạn giám sát này, 3 người họ lại chạy vào thang máy nhân viên. Trong số đó, Tiểu Hân dường như cười đến nỗi không thể đứng thẳng được, tựa vào xe đẩy bên cạnh, sau đó nhanh chóng vào thang máy. Sau đó, Vương đã đến và đá vào cửa thang máy, sau đó dẫn đến việc rơi từ lầu và tử vong. Vậy trong vài phút ngắn ngủi sau khi nhân viên xuất hiện, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Phóng viên đến khách sạn và ngay lập tức liên hệ với nhân viên phục vụ lúc đó là Tiểu Di. Theo lời Tiểu Di, đêm đó cô ấy cùng với Tiểu Hân và Tiểu Vân 3 người ở chung với nhau, đã chuẩn bị kết thúc ca đêm. Sau khi nhận được tin nhắn từ quầy lễ tân, họ lập tức vội vã lên tầng 21, nhưng phát hiện ra rằng người tên Vương đang gọi điện, sử dụng một thứ tiếng địa phương. Họ không hiểu gì cả về những gì được nói. Vì vậy, cô ấy cùng với Tiểu Hân tiến lên hỏi khách hàng có cần giúp đỡ không. Chúng tôi hỏi anh ta có cần chúng tôi đưa anh ta về phòng không? Hỏi anh ta ở đâu? Vì quầy lễ tân yêu cầu chúng tôi đi hỏi. Anh ta nói không cần chúng tôi quản lý. Sau đó anh ta trở nên hung dữ và đứng dậy, nhưng anh ta không đứng vững và ngồi xuống sàn nhà. Sau khi chứng kiến cảnh tượng này, Tiểu Di bảo người đàn ông đừng rời đi, cô ấy sẽ thông báo cho bảo vệ đến giúp đỡ. Dù sao nếu uống say thì không phải do chúng tôi xử lý. Đó là suy nghĩ của tôi. Những người uống rượu thường được phát hiện tại quầy lễ tân, sau đó có bảo vệ đưa họ về phòng. Chúng tôi thông thường không gặp phải tình huống này. Tiểu Di nói rằng cô ấy thấy Vương có vẻ say. Họ 3 người có chút sợ hãi. Sau đó họ chạy vào phòng thang máy nhân viên. Từ camera giám sát chúng ta có thể thấy, lúc này Vương đi theo họ một cách lảo đảo, sau đó đá văng một cánh cửa phòng cháy vào phòng thang máy nhân viên. Tiếp theo là đoạn video giám sát mở đầu chương trình.
Lúc đó, Tiểu Di và họ đã bấm tầng 17 với ý định đến bộ phận phòng dành cho khách, và lúc này Vương xuất hiện, anh ta vỗ nhẹ vào tủ bên cạnh, có vẻ như muốn tìm ba người này. Sau đó bấm thang máy, nhưng lúc này thang máy đang đi xuống, vẫn chưa quay trở lại. Thấy vậy, Vương có vẻ rất tức giận và liên tục đá vào cửa thang máy. Cuối cùng cửa đã bị phá. Sau đó anh ta rơi xuống thang máy. 2 phút sau khi Vương rơi xuống thang máy, lúc 22 giờ 56 phút, một bảo vệ khách sạn xuất hiện trong camera giám sát, nhưng anh ta không tìm thấy ai trong hành lang. Sau đó tìm thấy phòng thang máy nhân viên. Anh ta lúc đó chú ý thấy cửa thang máy có dấu hiệu lõm và biến dạng rõ ràng, nhưng anh ta không bao giờ nghĩ rằng Vương đã rơi xuống, bởi vì họ luôn không thể tìm thấy người đó. Bảo vệ sau đó đã kiểm tra camera giám sát, mới phát hiện ra rằng Vương có thể đã rơi xuống thang máy. Nhân viên khách sạn cuối cùng đã tìm thấy Vương ở hầm tầng 3. Họ đã báo cho cảnh sát. Khoảng lúc 23 giờ 14 phút, anh ta xuống tới hầm tầng 3 của khách sạn và phát hiện ra vị khách đã nằm trong hố. Và lúc này đã 20 phút kể từ khi Vương rơi vào thang máy. Cơ quan công an sau khi điều tra, cho rằng cái chết của Vương là do rơi từ trên cao, đã loại trừ khả năng án hình sự. Sau khi hiểu rõ các tình huống, gia đình Vương cho rằng phía khách sạn có trách nhiệm không thể chối cãi đối với cái chết của Vương và đã kiện họ ra tòa. Tháng 11 năm 2021, Tòa án Nhân dân quận Tư Minh, thành phố Hạ Môn đã đưa ra phán quyết sơ thẩm. Thẩm phán cho rằng dựa vào hình ảnh từ camera giám sát có thể thấy Vương đang trong tình trạng say xỉn và liên tiếp có một loạt hành vi không hợp lý, như đá cửa, leo lên thang máy và cố gắng chen vào thang máy. Đây là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cái chết của Vương. Phía khách sạn không có trách nhiệm, do đó yêu cầu kiện của nguyên đơn đã bị bác bỏ. Sau phán quyết sơ thẩm, gia đình Vương không chấp nhận và đã kháng cáo. Trọng tâm tranh chấp của vụ án chủ yếu xoay quanh việc khách sạn có thực hiện đầy đủ nghĩa vụ bảo đảm an toàn hay không. Khách sạn có trách nhiệm hay không? Trong phiên tòa tiếp theo, người kháng cáo đã đưa ra rằng phía khách sạn có trách nhiệm không thể chối cãi trong cái chết của Vương. Họ có một thắc mắc là làm thế nào nhân viên khách sạn có thể tìm thấy Vương ở hầm tầng 3? Họ cho rằng có khả năng là phía khách sạn không xử lý kịp thời, dẫn đến việc Vương rơi xuống lần thứ hai. Đối với điều này, phía khách sạn đã đưa ra hiện tại không có bằng chứng nào chứng minh sau khi Vương đã đá vào thang máy, cuối cùng đã rơi xuống tầng nào, vị trí nào. Lúc đó họ đã ngay lập tức cử người đi tìm Vương, nhưng thực sự không thể nghĩ đến việc Vương đã rơi xuống. Khi phát hiện ra rằng Vương có thể đã rơi xuống, họ lập tức đã dừng thang máy lại và gọi các số điện thoại khẩn cấp như 110 và 120. Vì vậy không có tình trạng cứu chữa không kịp thời tại khách sạn. Sau đó, quan tòa cũng đã kỹ lưỡng xem xét lại hệ thống giám sát và phát hiện ra Vương đã rơi xuống vào khoảng 22 giờ 54 phút. Mặc dù phía khách sạn đã báo cảnh sát sau nửa giờ, nhưng xét đến việc kiểm tra thang máy và xem lại hệ thống giám sát thực sự cần thời gian. Nhìn từ góc độ này, phản ứng của phía khách sạn không có vấn đề gì. Chúng tôi cho rằng các biện pháp mà họ đã áp dụng và thời gian sử dụng đều nằm trong phạm vi hợp lý. Vì vậy, tại câu này, chúng tôi cho rằng khách sạn không có lỗi. Còn về phần người kháng cáo thì cho rằng, từ khi ba nữ nhân viên phục vụ xuất hiện, những phút cuối cùng trước khi chị Vương rơi xuống tử vong rất là quan trọng. Vấn đề cốt lõi là liệu việc xử lý của nữ nhân viên phục vụ có phù hợp hay không? Đây cũng là điểm mà bên kháng cáo nhấn mạnh. Họ cho rằng vào thời điểm đó, chị Vương ở tầng 21 và đang gọi điện. Sau khi gọi điện, anh ấy lẽ ra phải quay lại phòng hoặc đến quầy lễ tân để tìm kiếm sự giúp đỡ. Nhưng vào lúc này, nhân viên phục vụ xuất hiện. Một số nhân viên không những không cung cấp sự giúp đỡ, mà còn chế giễu Vương khi anh ấy ngã. Hành động tiếp theo của Vương trông giống như đang phát tiết cơn giận. Tuy nhiên, phía khách sạn đã đưa ra, ba nhân viên phục vụ lúc đó đã tiến lên hỏi Vương liệu có cần giúp đỡ hay không và không làm gì khác. Sau đó họ còn liên hệ với bảo vệ. Vì vậy, họ cho rằng cách xử lý của nhân viên phục vụ không có vấn đề gì. Nếu yêu cầu nhân viên khách sạn phải luôn ở bên cạnh và cung cấp sự giúp đỡ đặc biệt thì hoàn toàn là điều khó khăn, thậm chí còn là lời nói không có cơ sở pháp lý. Thứ hai, ba nữ nhân viên phục vụ của khách sạn từ đầu đến cuối đều không có chế giễu bằng lời nói hay hành động không hợp lý nào để kích động Vương. Đây hoàn toàn là sự tưởng tượng chủ quan. Vậy ba người họ khi đối mặt với Vương thì phản ứng thế nào? Qua hình ảnh giám sát có thể thấy, sau khi Vương ngã xuống, họ đã cười thật sự, trong đó Tiểu Hân cười đến mức không thể ngồi dậy được. Về điều này, Tiểu Di giải thích rằng, họ không phải đang chế giễu Vương, chúng tôi không cười về điều đó, bởi vì những việc như vậy là chuyện bình thường, có lẽ nếu nhìn nhau một thì sẽ như thế. Không biết phải giải thích thế nào, nhưng chúng tôi không cười nhạo anh ấy. Vậy Tiểu Di và hai người kia có nói gì không? Có thể đã làm Vương tức giận. Ban đầu khi được cơ quan công an thẩm vấn, Tiểu Di nói rằng cô ấy chỉ hỏi Vương ở phòng nào, không nói thêm điều gì khác. Hai nhân viên phục vụ khác cũng nói, họ không nói gì để sỉ nhục hay kích động Vương. Về hành động sau này của Vương, Tiểu Di đoán như sau, đó là lúc đó do anh ấy ngã xuống, và chúng tôi đi hỏi anh ấy nên anh ấy có chút tức giận, thậm chí còn rất hung dữ. Thẩm phán cho rằng bất kể lúc đó đã xảy ra chuyện gì, nhìn từ tình trạng hiển thị trên camera giám sát, ba nhân viên phục vụ rõ ràng đã có mặt tại hiện trường, nhưng lại không giúp đỡ người tên Vương. Ngược lại, họ còn cười lớn khi anh ta ngã, sau đó vội vàng rời đi. Nhìn từ góc độ này, phía khách sạn quả thực có vấn đề về việc cứu giúp không kịp thời và không đúng mức. Thẩm phán sau đó cũng giải thích rằng, xét đến việc Tiểu Di và những người khác là phụ nữ, họ cảm thấy sợ hãi trước người tên Vương đang say rượu. Điều này cũng có thể thông cảm được. Tiểu Di tại hiện trường cũng đã gọi điện cho quản lý, nhưng điều khiến thẩm phán cảm thấy tiếc nuối nhất là họ ba người không chờ thêm 1 hoặc 2 phút nữa. Nếu họ chờ đến khi bảo vệ nam đến thì họ mới rời đi.
Có lẽ tình hình đã khác. 3 nhân viên phục vụ nữ này, họ thể hiện rất không chuyên nghiệp. Chẳng hạn như, nếu họ cảm thấy không tiện để tự mình xử lý, thì họ nên ở lại bên cạnh, chờ đến khi người có thể xử lý đến. Sau đó họ mới có thể chọn rời đi. Nhưng họ không hành động như vậy. Thay vào đó, trước khi nhân viên thay thế đến, họ đã rời đi. Vậy khi đối mặt với tình huống bất ngờ như thế này, chẳng hạn như khách lưu trú say rượu, nhân viên dịch vụ của khách sạn nên làm gì? Liệu khách sạn có đào tạo cho họ không? Theo thông tin được biết, 3 người họ lúc đó chỉ mới 17, 18 tuổi, là học sinh của trường trung cấp chuyên nghiệp, đang thực tập tốt nghiệp tại khách sạn này. Tiểu Di nói rằng vào thời điểm sự cố xảy ra, họ đã thực tập hơn 8 tháng và chỉ còn 1 tháng nữa là kết thúc. Sau khi họ đến khách sạn đã tiến hành đào tạo cho họ, nhưng do vị trí công việc của họ là dọn dẹp phòng khách, họ không cần phải đối mặt trực tiếp với khách hàng như nhân viên lễ tân. Đào tạo chủ yếu liên quan đến nội dung công việc của họ. Còn đối với tình huống khách lưu trú say rượu, họ không biết cách xử lý. Thẩm phán cho rằng, dựa vào kết quả từ video giám sát, biểu hiện của Tiểu Di và 2 người kia là không đạt yêu cầu, và chính biểu hiện của họ. Điều này cũng phản ánh những thiếu sót trong quản lý của phía khách sạn, bởi vì trong bộ luật dân sự của chúng ta có quy định, khách sạn với tư cách là người kinh doanh, có nghĩa vụ đảm bảo an toàn nhất định đối với khách hàng. Hơn nữa, Vương đã trả tiền để lưu trú. Anh ta và khách sạn đã ký kết một hợp đồng dịch vụ. Khách sạn liên quan đến vụ việc là một khách sạn 5 sao ở thành phố Hạ Môn. Giá phòng khách sạn trên 600 nhân dân tệ. Xét từ góc độ nghĩa vụ hợp đồng, phía khách sạn cũng phải cung cấp sự hỗ trợ, chăm sóc và bảo vệ cần thiết cho Vương. Nhưng xét đến việc Vương là người có đầy đủ năng lực hành vi dân sự, anh ta đã để mình uống rượu say, sau đó tự đá cửa thang máy và rơi xuống giếng. Vì vậy, Vương nên chịu trách nhiệm chính cho hậu quả cái chết của mình. Đồng thời, phía khách sạn đã mắc lỗi trong quá trình xử lý, cũng nên chịu một phần trách nhiệm. Tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố Hạ Môn đã đưa ra phán quyết về vụ án kháng cáo này. Tòa án quyết định Vương tự chịu 75% trách nhiệm cho vụ tai nạn. Khách sạn chịu 25% trách nhiệm, và từ đó tính toán được số tiền bồi thường mà khách sạn phải chịu, tổng cộng khoảng 400.000. Sau sự việc, theo lời của thẩm phán vụ án, việc phán quyết lại vụ án này dựa trên bằng chứng đã có. Họ hy vọng thông qua phán quyết để nhắc nhở người quản lý nghĩa vụ bảo đảm an toàn. Điều này không chỉ có nghĩa là cơ sở vật chất hoàn chỉnh, mà có liên quan đến thái độ của nhân viên phục vụ. Something up for Na'Vi. Not found. Phase the grouping. Long rotate out of Frozen, who's been the kind of standout player for FaZe so far. The one that you could have justified crumbling in this grand final. Furthest he's ever gone. But kills to the good already. They're going to need him here and now as JL drops another man. Alexi never even giving them the fight from ramp. Smoke on the bomb. Smoke connects. Karrigan dead and Frozen's got to fly solo. Knives are out. Knives are pulled and Frozen. It matters not. Explosive beginning for Na'Vi, and already Alexi B up to his tricks. A hit into B fake, back to the former site. They're going to keep FaZe guessing in this game. And as the Des feared, there is a world, there is a way that Na'Vi could just roll over FaZe in this final map. A FaZe that had seemingly done everything, seemingly set themselves up for another major, slaying the Dragon in the quarterfinal, removing the reigning champs of Vitality in that semi. But the final boss, underestimated, unexpected, but up for the task, it's Na'Vi. I'll put everything into this round. Finally a nice long stretch for FaZe to play with. Don't have Na'Vi breathing down their necks just yet, so this is their chance to get involved early. M4 put in the capable hands of Robs. Aggression through the palace gives FaZe Clan a lot of information to work with. For Na'Vi, instead they've honed in on middle. Free smoke in their way, that's going to waste precious time. Over at ramp, JL getting pressured. Oh, gotta go quick. Smoke won't last forever. And how deep is Rain pushed in? He's still being given absolutely nothing. Na'Vi know that FaZe are playing to the extremities right now, and JL just doesn't want to risk it. Reset. Leave this lurk. They're going to come find it, fight it. EMA won't last long, and now FaZe are arming themselves. They're finding more and more space. Another kill off the pistol. And Na'Vi just back to this B site, desperate times. They won't get in. Even in with the backstab, and it's a flawless pistol round. Flawlessly done with that one. Mày gáy địt mẹ mày bắn được. Mày im là chốc đấy.
ferocious for FaZe. That's going to get the blood flowing for FaZe Clan nice and early. You didn't want to start off at a big deficit on the back foot straight away as they're put down to this force fire round, but they reap the reward. They find success. And that means a lot to FaZe right now. They need to keep themselves in this more than ever, and that's what the captain is trying to do right there. Get this crowd back on his side. He needs it. He needs all the help he can get right now. These stars of Na'Vi shining at the same time in the most important game of their careers. There's never going to be a better opportunity for Na'Vi to take a 2-0 over FaZe. We go to Inferno. Questions again are raised. Can Na'Vi put it to bed early? Finding a force back here feels inevitable, or impossible rather. FaZe armed and ready. Nice swing for Rops. Frozen dealing with top mid, but he won't last. Lovely dig to open, but they don't take it any further than that. Window locked down by Brokey. And so this return to the force for Na'Vi does not net them the results. It's just Alexi B. He wants to give them nothing. No grenades. You kill me, all you get is the score. Have your headshot. Na'Vi will be back. Oh. He shouldn't be ready for Robson with the backstab. Shouldn't be ready for this man coming in to take it all away. Brokey even poking from top mid, trying to challenge him, and Brokey just chases the kill down. I mean, this is a FaZe that beat Spirit on this map. We thought that no one was going to do that. We thought that was impossible. They did it on stage. They did it with all the pressure of that Katowice final going the other way. FaZe had a great CT side on that second half. Never let Spirit get started. So can they stop Na'Vi before it even begins? That force buy may have made it so. Pistols again for the T side as we wait rifles. See Alexi taking a bit of time to start talking over that next round. That's the important one. All here for Na'Vi. Anything resembling a bomb plant would be fantastic. They can somehow break through, but not going to be easy. Not with Rain in position and ready to shut this down. Rob's even right place, right time over the stairs as they both get involved. The same site is locked down. And so the Glocks don't get in for Na'Vi. This has been one of the problems with Na'Vi on this map, even on these mid lurks, not necessarily been finding the best timings in this tournament, having trouble finding impact. Of course, it doesn't matter in a round like this, but he is integral. He is a requirement in this map if Na'Vi are going to get a good T-side rolling. Nothing there and then, but now Na'Vi get to bite the bullet. Yeah, the question around Na'Vi is, can they keep it together across this second map? Don't have to look much further than their opposition on the other side. They know what it means to be close to achieving greatness. And they also know the heartbreak of falling short when you're in the lead. Na'Vi, the pressure never goes away. It never stops. They have their fans in the arena right now. It feels entirely against them. The FaZe cheers. Karrigan waits. He lets them in. Full blind as he gets his first kill. Might need more out of Karrigan, but he keeps on giving. Oh, even the dink. Karrigan's on a tear. And even though they flush him out, the leader of FaZe has done his part. He has done enough. And this first attempt at the B play, an up-tempo round for Na'Vi, scaled back immediately. Lexi and Wonderful don't even have time to come to grips with their failures here as Rain looks to come in on the backstab. Rain should have this one locked in, dead to rights. Looking for a clean. Rain cleans all. Rain đây rồi, chú Rain của tôi đây rồi. These are very clean rounds for FaZe. Confidence building on the CT side of Mirage, money getting made. Na'Vi yet to show us their map pick, the reason why they've had a streak. They've got some legit wins here.
but this is still up against a FaZe who refuse to go down without a fight. Alexi buys a scout into the eco. All right then. Let's see what Alexi B's got up his sleeve, shall we? Scout in mid, but that shot sails on past them. So that was the chance to get involved early. Bit of a classic here from Carrigan, as he's pulled out the AUG. One of his more comfortable guns and perfect position to use it in that new van boost. It's got a nice angle. Na'Vi should know this is coming. They just clear middle instead, letting the Deagles lead. Alexi's going to take first contact, but another shot misses from that scout. Nade even finding more damage. Robs just toying with him in middle, trying to bait him into the pistols is Alexi. But Robs will not take that bait. He knows better. Gets out of the danger zone, but that does leave the catwalk open, and Na'Vi sights set on this B split. The pressure is going to be on Frozen and on Carrigan. Frozen open, spots them over it short, a kill from Carrigan, but that's the end of the line. It's Frozen and Rain who hold on. And as Alexi moves in, over the bodies of his teammates, this 1v4 is not happening. Địt mẹ FaZe Clan. Đây mới là play của tôi. FaZe Clan will not give Na'Vi an inch of ground on this second map. Phải mà ba mà địt mẹ không có chuyện mẹ về hai trắng được. Orbs out as well. About time. Wonderful slow to start. Chắc lại địt mẹ chắc lại mẹ lên kèo chọn map pick của nhau địt mẹ để cho nó đấy rồi, cho nó gay cấn rồi. FaZe have shown a couple of aggressive mids. Mid takes Frozen and Rops at the front of it. Going to go back for more boost up. Nice movement from Frozen, gets him straight into the ladder room. Brokey posts as well. The JL highlighted on the desk is trying to watch out for this Palace position. Brokey knows, he awaits. JL just misshoots, I think. Bullet missing. He's going to peek him close. Can Brokey hit this in time? It's a very strong reaction out of JL, trying to play the close angle to throw off the AWP. Meanwhile, his teammates are taking middle. Brokey waits all round. Oh no! And comes up short. JL deals with him over in Palace, and so now the gaps start to show. Fit with a kill through the window. Frozen at least brings it back. Rain prepares himself for the lengthy defense of this A site. Tucked into a corner with Frozen dead over on the short side. It's got to be Rain. It has to be Rain. Carrigan moves in to help him. Rain puts up the first, but they're deeper than he's ready for. The backstab's right here. Oh no! Carrigan's bailed him out! And this one still has legs on it! As FaZe responds! It's just JL, starts his round over in Palace, looking for the crown! And they rule with an iron fist. A stellar defense for FaZe to start this game. And that's what the people want right now. FaZe wake up just in time. And they don't roll over. Not in a grand final. That's your veterans not crumbling under the pressure. Rain over 8 years in this very roster. And Carrigan with more time spent playing professionally than players like Donk have been alive. They're out mid, the timing's awkward, they're double under. Frozen provides immaculate cover. Both kills off the spray. Very well recovered. And Na'Vi, nothing to show for yet another eco that will go by the wayside. Couple of pistols that could, but probably won't. And if you're Na'Vi, you're wondering, how has it started like this? Moments ago, you were riding the high of stealing away FaZe's map pick in the series. You felt like this grand final was as good as yours. But you've got nothing to show for these first 8 rounds played on Mirage. Brokey mà bắn. Brokey đi mẹ buồn cười lắm. Brokey bắn AK các thứ bắn bình thường đi mẹ. Mặc dù là bắn nốt. Impatient.
Bloodthirsty Brokey brings his laser, missed shot. Gonna have another chance, but they're getting closer and closer by the second. Support needs to be called in. Rob swaps positions. Rain might pay the price. A backstab comes in. The Deagle connects. Somehow it's a 3-on-3. I don't know where Rob's got to in all this. He's playing the long game right now. He's got to make the play that wins the round. It was him who got bypassed in this small. Oh no! And falling off. All together. You can dodge it for a moment, but you can't cheat death. It's just bit 1v2, and Rob runs him down. Not even close. Mẹ Carrigan lại diễn. Cày vãi luôn. It may have cost that clean advantage, but Rob saves the day when FaZe need him, and they need him now. My oh my. Na'Vi need a breather. You want to talk tacticians, Blade joins that conversation, standing right behind, ready to bring wealth of experience. He may not soothe your mental, but he will fix your game plan. And right now, Na'Vi need exactly that. That extra pair of eyes on Na'Vi trying to bring them back into the fold. I mean, that round was the closest they've come in a little while to truly breaking through. So a time to talk this one over, a time to try and recover the beating that FaZe are dealing them. It's this round or the T side will disappear in front of your very eyes. And FaZe have more plays to make. They have more ideas, a new setup. Goes the same way for Na'Vi and execute into this bomb site. We won't see necessarily a commitment off of this util volley. JL makes his presence known in Palace as well. But FaZe block it immediately. Molly, smoke, double ramp. There's no getting in here. Sure, Na'Vi have burnt the util of FaZe. They can recommit with a second attempt. But it's costing them time. It's allowing FaZe to sit and wait. 3 in the site. Rain and Frozen top to bottom here. As the play's looking to come through, Rain seeks refuge under the Palace. Frozen has to watch out for him from up above. Frozen answers the call. Rain is dead, but Frozen's still a threat. And more players flood the defensive lines for FaZe. They repel the A play. Ema late lurk out through middle, but what can he hope to achieve? Oh, they saw him. This is that timing on the man running under. And that just cuts off the bomb. Wonderful no to prep for a fight, but Wonderful needs speed. He needs pace. And Carrigan knows that that one smoke grenade could have just won the round. It's perfect. Forces a reroute out of Wonderful with the bomb. This one is down to the final few seconds, down to the buzzer. Na'Vi moving quickly. They need to. Time is not on their side. Ema with the double. Suddenly there's a chance. Na'Vi chase that bomb plant and they're going to get it down. Wonderful. And that gets him off the bomb. Brokey takes it away. What? What? He lives just long enough. Brokey. That's one way to do it. It almost cost them, well, it did cost them last map, playing ahead of the bomb in a 2v1. Right there, it saves FaZe's bacon. And that was a beautiful move. We had a big flank coming in all the way through T-spawn. We had Carrigan being loud in the apartments, allowing his team to fight with him. Still Na'Vi make that look winnable. But one not. And they are just desperate. Trying to cling on in this map. Another buy comes around this AWP. The trek through middle begins for Na'Vi. Brokey tries to give himself an angle. This time they lose that early man. They go a man down. So FaZe are fighting from the back foot. Na'Vi, they've been so close to breaking through, but they've not yet been able to. And this is why Frozen. Any more from him will get silenced. JL secures that kill. Brokey on the rotate over. Rain about to meet his fate through the murder hole into Lexi B to lock it in. Brokey maintains control of the B site, and this one falls apart.
Once again, Na'Vi feel like they're close, but they just can't break through. They just can't find the gap. They can't find a player sleeping. Even when they're going for full XX on one side, those lurks are getting hounded down. Backstabs on backstabs. FaZe holds strong. They won't group in this 2v1. This gives Ema a chance. He woke up, found his first kill of the game last round. And he now needs both in this B bomb site. Bomb plant allowed. He won't be certain of that. He never expects that they would give him this much room. They would give him the chance to play around this bomb, and so he'll go hunting first, checking out every sight line that's available. Ema will lock in a bomb plant here, but as Brokey moves in, sliding through the market, Ema has got to do this all alone. Quá đen. Not missing a beat. Frozen một kỳ bắt luôn mà. There's that Latvian laser we were promised. We were waiting for. And in a grand final, no less. Brokey is saving the day for FaZe in these last couple of rounds, just as Na'Vi get close. It's not close enough. This is brutal from FaZe. 11-1 This is a statement. It's the mentality of a championship winning team. It's not over till it's over. I mean, they've been in a fair few finals, Harry. We've seen FaZe in every single Tier 1 LAN grand final since the inception of this game. From Shanghai to this arena, Katowice, they've had it all except the wins. Only 2 out of the 5. This would be their 3rd out of 6. If FaZe can bring this back in a reverse sweep, right now they're making the case for it. They can't just be that 2nd place team. Karrigan right now, 6 kills, 6 deaths, 6 assists. He's bearing the mark of the devil. Done a deal with him to pull them in this position. FaZe 6 kill, 6 assist, 6 are looking to embarrass Na'Vi on their map pick. They want to send a message. And it feels like that message has been keenly received by the Na'Vi squad. They are terrified as they embark out through middle, an area they've had for free. In so many of these rounds, everything is uncertain. The game has slowed to a crawl. Now Na'Vi look to make their move. A mid take with the bomb. Smokes it down, but FaZe don't look to hide behind them. They look to go through, in front, up, top, everywhere. You'll find FaZe in your face, in your dreams, in your nightmares. 5-on-2 in the blink of an eye. Oh! Is that entry enough? Well, it has got them control of the site. It has got them some serious room. And right now, FaZe are embarking on a double flank that won't find anything because that bomb is already here. Bomb comes in and FaZe know they've got to get moving. Frozen and Robs a little faster on the backstab now. Looks like they want to try play into this one first. Surrounded. Na'Vi are boxed in, Wonderful desperately looking for a route out, but he can't find it. And so now it's got to be Bit on for an ace clutch. The legacy member of Na'Vi, the longest standing, spammed out, finished off. The hells are empty because its demons are right here. And they are in the ranks of FaZe Clan. They are lighting Na'Vi up. A whole map of Mirage and nothing to show for it for Na'Vi. This is the FaZe we were promised. And Na'Vi, the deal is off the table. The half falls in tow. Not a weak player in sight, not a gap, not a way back. Frozen is 15-3. He wants to join this squad. He wants to take a trophy with his team. Robs is burning alive, doesn't even realize. Down to 6 before he escapes, but still FaZe somehow invaluable. They don't fall. But that's a collateral from Karrigan Zorb. A wild statement in and of itself. You've seen him done it before, but Karrigan is really taking some liberties here.
This is a nice beast player. FaZe don't have the resources. They need to pull Brokey over ASAP. It's a double lob defense over towards B then if Brokey joins the party. Brokey's not moving a muscle right now. It is just Karrigan and Frozen who have got to make this stand. They've got to hold on. Frozen overran. Karrigan trying to roll back the years, but can't find any more off that AWP. It's Brokey. Oh, it's bust. 1 kill back. And that levels the playing field. Brokey, you've seen that tendency to get aggressive, betray him before. And Ema will deal with that point man out through the market. Rops is so low from the start of the round as Na'Vi scramble for anything at the last of the half. They're eyeing up 2. It's only Rain who can stop them. Rops is too low, too wounded since the start of this round, and so Rain's got to be the guy. With Rops dead, Rain follows, and Ema salvages something there for Na'Vi. But 2 might be all they get. And if they can't come into this second half swinging on their map pick. Mẹ hai ông đều địch bại bị ỉa trên map pick của nhau, cười là mẹ game lồn đi biết. Ông này pick anh Trần thì thua chính map pick của mình, ông kia pick với đấy cũng thua trên chính map pick của mình. Đi con về giải map affair unseen since Boston 18. We have been waiting. We deserve it here in the Royal Arena. 16,000 people. Trước giờ vẫn là CD sai mà. The greatest game to ever grace our screens. That's Counter-Strike for you. Ngáo ngáo rồi. Để vào sai Miret khó lắm. Royal Arena, are you ready to rumble? Đổi sai phát đi mẹ bắn phải luôn. Right now, FaZe can make a statement. They could have Na'Vi believing Ancient was all a fluke. And it would all start with this pistol round. Slow in the beginning, but the moment that ball gets rolling, will you be able to stop it? Bit thinks so. Him and Ema combine for a kill, but run down at ramp. Ema falls. Wonderful tapping away, can't find a thing. FaZe move in, and they're going for the throat. Dead to the man back in con. Karrigan whittles down, and now it's Rops. Rops being... Ôi rồi, Roset! Roset! Địt mẹ Roset! Biết rồi, hay lắm rồi. Lowest rated major in the FaZe jersey. He wants to change that tune right now. Một viên. With that third map waiting. Inferno feels inevitable for FaZe to Na'Vi to battle on. Even Karrigan's dad knows it. It's the thing, as many a team have learned, when you beat FaZe, one man more than any other takes it very personally, and that man is Karrigan. They opened up to an L at Na'Vi this year at Sydney. And so since that point, the cogs have been whirring, knowing it would come up today. But the solution has been a long time in the making, and FaZe have solved this problem. The final boss. Mẹ mua hẳn 2 Scar vãi lâu. Kinh mà quyết định là địt mẹ thằng cái map này là cowering back 4 on 5, make it worse. Karrigan puts him in a hearse. FaZe go berserk in this 5-on-2. There's not an inch for Na'Vi to take. They win the first and the last round of that first half, but everything in between belongs to FaZe. They will make you work. And if you're not ready to do that, then this one will get away from you. What a recovery from FaZe. No one was stepping up on Ancient. The only bright light was Frozen. But as this grand final is lurched on, as Na'Vi have tried to play catch up, everyone is having their moment for FaZe Clan. There has been no saving grace. JL's courage, Wonderful's flicks, Bits headshots, all denied by the inevitable FaZe Clan. A trade out in middle. JL makes a move. Karrigan gets that jump spot, but his head cut off.
It's opened up a path back to safety for JL. He'll take it. Barely standing. A heavy gust will knock his head off, but FaZe want nothing to do with this shot. Gonna be around the world and back again into Bit. Na'Vi are left with the thought that this round is so far from over. They've been in better spots than this, and so it's still plenty of time to go wrong. Bit dead first. That opens up the A play. That opens up the ending of Mirage. Let's fucking go! The hope is just a facade. One that they hope disappears. Tan vỡ là như thế đây. This can't be real. That's what they're thinking. Oh, but Này it đi is. Ziller, này FaZe đi Clan bẹ teed về up to bốt take Nico. it. A man down as they embarked on this final round, this final journey. They want this one to go all three. They want this final to deliver. And they unlock it. FaZe Clan recover. They flip the script. They land on their feet. And now the job is just beginning. Ép nó đéo là ủng hộ của mẹ trồng khổ quá lâu. Đây vẫn luôn như bán luôn. Bán mẹ rồi. Ấy là sao quả tự nhiên ra thế ạ rồi lại đạo. Thằng mình vãi luôn. Đại đạn lùi vai mà đi cái đen. Nó giạt là bắn phát mồm. Mẹ đúng nhiều mà đại đạn. Hiểu. Thằng mình đây là đền vai luôn. Happy, he's not happy. Let's go. Guys, under, guys, one's falling under. Up B now. They're going B then. This guy was mid. Only one. How much Yeah, we just go double lock. One should be late B as boys. I saw him mid. 15 seconds ago. Đền. Là vì bản đồ mà. Now short. Mất được rồi. Sót rồi. Sót Ủa, hai ông đều thua chính map pick của mình. Now short push for now. I'm B getting some. Yeah. Move up, guys, move up. Short. SV gạch chip 1. They will stop it. À team. Biết sợ SV luôn. cảnh giới chip 1. Nice. Fucking perfect Biết sợ luôn. Yeah, yes. Good fucking call, boys. Fucking good shit. Mua đi anh. Đã lồn đi làm đi anh. Hello. Non. Bắt non. Em đang làm mẫu rồi mà. Em đang làm mẫu rồi mà hỏi à. Em đang làm mẫu rồi mà. Long nha, anh cho mày một giải pháp đơn giản hơn. Là em muốn làm nhà đầu tư không? Đến đúng 6 giờ em đặt một pháp cho anh. 6 giờ là cái kết quả. Làm cho anh 3 càng. Quá ngay con Emerald. Đúng rồi. Đơn giản, có gì đâu. Đây, anh có mấy con tắc của nhà cái đến từ châu Á đây. Anh sắp rồi. Sắp ở đây là sắp nó đi. Rồi. Đấy, để hôm nào anh mơ đã. Để hôm nào anh mơ rồi anh báo em. Mẹ hôm sau có ngay bộ phun dao găng thêm cả khổ ốp. Em ơi, Thăng Long, Dragon Law, ok chưa? Để anh mơ. Chỉ cần một giấc mơ em ạ. Mẹ các cụ cho con số thôi. Hôm sau đúng 6 giờ đánh, 6 giờ có kết quả. Nhanh gọn. Hãy là nhà đầu tư tài ba. Đâu gấp đôi đấy. Thua ở đâu gấp đôi chỗ đấy. Lại là thất bại. Không chơi là kẻ thắng, kẻ chơi cũng là kẻ thắng. Đấy mà hôm nay là anh cũng thích Karigan này. Nãy là quay đúng quả đi mẹ 3 con 6 em ạ. Ồ, anh nghĩ mai về kép đấy. 3 con 6. Về kép.
Bực mình quá luôn. Trời ông anh này chết. Mẹ, thế mà leader chơi với anh lâu năm chả học được cái gì nhở? Chả thế. Ui mẹ bạn bè anh đấy mà nhìn đây. Toàn là cái đến từ châu Á mà. Ông Đức Đốc là con lành chán. Bên nhánh Hoàng Anh. Toàn cái anh ngạch sãy vãi cả lùn. Hở ra thấy bạn anh đi trốn. Hở ra là bạn ơi đợt này đi. Trên nó điều về Bắc Trung Nam mà. Lên cả TV ở thấy sự mà. No matter how hard a loss looks like for FaZe, and that was the case on map 1, they showed up on Mirage like nothing had happened. They kept the same mentality, the same proactivity. They dominated in terms of duels. They made the right calls. They played like they were 1-0 up. And this is in itself is magical. It's a brilliant performance from FaZe, and that's what you call an absolute sucker punch in the guts of Na'Vi, because that one hurts. I mean, the fact that this is even more dominant, that the beating they gave in the direction of Spirit, it just goes to show that when it comes to mentality and just tenacity, when it comes to this team, they seem to just thrive under pressure. Yeah, like you said so eloquently earlier, man. Yeah, when it comes to pressure, they drink it, they consume it, and it seemed like it awoken the beast in them. We were talking about Drops, where the hell was he? Here he was just kicking ass, taking no names, and just absolutely demolishing Na'Vi. So yeah, if FaZe are back, they're definitely back. They are definitely back. It also goes into the conversation about FaZe and momentum, you know. Yes. It is a team that once they get rolling, once they feel that, I would say, you know, correctness unfolding on the server, then there's no way of stopping them. We call out Rock Fighter up to them. He showed Bóng rổ một từ ý phải tham cái đấy để đi du đấu. Đi giao lưu mới lên trình được. Mới lên trình được. Vãi luôn đi mẹ hay triệu đô là vãi cả luôn. That's actually nuts. Everyone just sharing the load when it comes to, you know, just getting kills and just shutting him down. And it goes into what we touched upon, the CT side from FaZe. They're very disruptive. They're very in your face. You can't do it tried and giờ nghĩa là nó chỉ lừa được thôi, giờ nó cũng không biết cách nào để nó kiếm để nó duy trì chỗ tiền đấy, thì nó cũng thế thôi anh mà. À rồi biết kiểu đấy, biết kiểu đấy, biết kiểu đấy. Không có nhiều á, nhiều lắm mấy trang đánh bóng online. Nói chung là mấy cái trang này nó sợ là em đéo chơi thôi, chứ em cứ chơi đều là đỉnh. Xong rồi cái kiểu nó chạy như thế biết là sao không? Là đi mẹ mày thắng to quá, bọn này đéo đủ tiền trả, cứ đi ôm luôn. Đúng rồi, thì nó tính là đường dây cá độ online mà, nó có lưu thông tin trên web hết. Như ngày xưa cái đợt mà bạn anh nó làm cho bên đấy là nó bảo là đi quả đấy nổ to quá, đi lại bên cái đéo đủ tiền trả thế là ôm luôn. Phải là đi rồi. Đúng rồi. Từ ngày xưa bạn anh nó cũng là kiểu đi dê mấy con vợ vào chơi kiếm vãi lồn, mà còn đéo phải là bình thường như em xem ở đây nhá, mình xem ở đây là nó còn bắn thật đúng không? Vãi lồn cái trang đấy nó còn kiểu vãi lồn có kiểu là địch lại cho đá online ở kiểu dạng như đá pet với nhau ấy. Máy tự chạy ở địt con mẹ ôi vãi cả lồn, địt con mẹ đi thắng thế lồn được. Vãi lồn cho mày đá với nhau. Địt con mẹ đi đỡ thế lồn được. Địt con mẹ. Đúng rồi. Ta đánh đi mẹ đánh cái thật con đéo ăn hai đây đi mẹ vãi lồn cho mày chạy ạ. Mẹ. AI. Đi rồi. Công nghệ cao. Xong thế lồn được. Bế mẹ rồi, thằng ấy đã lượt được cũng mẹ cờ bạc online. Đúng rồi. Ai bảo đi mẹ mở còn tặng voucher đi mẹ mày lên báo thì mày công an lui truy ra ngay. Giống cái vụ thằng Hoàng Anh ấy, lên nhá. Mẹ vãi lồn công an bảo luôn. Chỗ này á, đã 20 tỷ. Tại vì tính ra ấy, đi cái đường dây này mà theo cái mà bắt nó phải đi cho vay phải đến
ngày phải đến 10.000 khách và vãi cả lồn một ngày 10.000 khách. Thì nó là cục đập mà em, tại vì nó là Bắc Trung Nam luôn. Vãi lồn trên to nó về mà, tại vì bọn này nó gọi là nó xé vé tất cả các thể loại địch lại cho cái iCloud khác luôn mà. Vãi lồn. Bạn anh nó vãi lồn. Địt con mẹ. Bạn anh chơi to luôn. Địt con mẹ. Bạn anh nó đam mê mafia lắm. Địt con. Đúng rồi, phải có chống hết chứ. Nhưng mà địch mẹ về sau là đấy, 20 tỷ là còn nhẹ nhàng nhá, đấy là còn may. Đéo lấy được mấy cái thông tin máy các thứ về, coi như là mất khách hết luôn, mất hết tiền. Trước là nó đập một lần rồi, kể là trước nó 3 năm trước là đập một lần rồi, nhưng mà thằng đầu tổng nó chạy được. Địch mẹ anh em vãi lồn, không bảo là nó kể là cái hôm gặp ở sân bay. Anh em không hẹn mà gặp, phải đến địch mẹ 16 chục anh em ở dưới sân bay mà. Vãi lồn. Địch không anh em cũng nhanh. Bọn này nói chung là nó ngửi mùi cũng nhanh lắm. Người đấy phát là nó ấy luôn. Thằng bạn anh hôm đấy là cũng may chứ, hôm đấy là cái hôm mà nó đi uống nước cả anh cả mày đấy Lâm. Nhớ rồi, em nhớ rồi. Lúc xong mày thấy nó tuyên nó trốn phát đi luôn một lúc ấy, xong nó quay lại mà. Đúng rồi. Mẹ quả đấy phím chậm, mẹ Không không trốn bắt bay. mẹ này lại có anh nào mặc thường phục đi qua. Đấy mà trước đấy nó bảo nó kể là trước đấy 10 phút nhá, nó còn đang nghĩ cái lồ thì cửa hàng như nào đấy, nó quyết định nó đi phát thì mẹ được tầm 15 phút thì công an ập vào vãi rồi. Chứ mà bạn anh số nó cũng đỏ phát nhiều quả, số cũng đỏ, khổ vãi luôn. Tại vì trước là đập một lần rồi, thì mấy ông vừa về phát này làm phát thì đập phát tiếp nữa luôn, lại đi tiếp. Đi cơ vãi luôn. Đền quá. Bắt đầu thằng kia địt mẹ nhắn tin tôi em không vào được lát. Xong cùng địt mẹ tôi bảo là mày mở hết chưa? Mở hết rồi mà, nó bảo là địt mẹ phải 6 cái mới mở hết, xong nó bảo quên. Ngáo vãi lồn địt mẹ. Địt mẹ cứ ngồi nó láp thôi. Em kia là không trông na ná giống em hùng lắm. Kiên các lôn ấy mà trông giống hùng lắm. Em Kiên cũng suy các lôn hùng đâu. Thật. Nhưng mà hùng đợt này mẹ bọn anh giáo lý Phật giáo rồi cũng đỡ rồi. Đi còn mẹ giáo hội Phật giáo. Mỗi lần nó cũng giác ngộ hơn một tí. Đi còn mẹ. Em hùng quá rồi. Nhưng mà đợt này đỡ chán đời hơn, các thứ. Nó làm một lồi rồi mà nó chán đời. Em thấy nó có làm cái đéo đâu mà nó chán đời. Nhưng mà thằng ấy lúc đéo chả chán đời em. Mẹ thì nó đéo có cái gì làm để chán đời. Vậy như cái bọn chán đời thì nó cứ chán đời biết làm nhào nữa. Đéo kiếm được tiền để chán đời. Có giải pháp. Gà. Muốn hết chán đời thì kiếm tiền đi. Thế là hết chán đời. Bán nhiều đi chứ bạn. Mẹ bán cả máy tính, bán cả pot, cả làm kia. Làm nhiều vậy đâu. Chưa thông minh. Đấy chứ nó làm đi 3 chín mấy nổi. Bằng anh. Con mẹ luôn. Anh nhiều nghề vãi luôn. Đi mẹ còn làm ở những cái mảng mà đi mẹ vãi luôn. Kể ra anh em còn hoảng. Lắp cam. Đi mẹ. Cam. Sửa điều hòa. Ship bóng. Anh không. Ngày xưa đợt đấy anh có đi lắp cam được mấy lồn đâu. Bảo đi lắp cam thì mẹ toàn cho đi sửa ống nước ạ. Vãi cả lồn. Đi không mẹ. Sửa nước. Mà mày biết quả đấy nhá, ống nước đi phải may mà bọn anh còn để chết. Bọn anh biết nào không? Là cái đường nó làm cái đường nước, nhưng mà ở dưới cái chỗ mà kiểu nó làm cống ngay dưới cống nước đấy. Đây chỗ là một xịt của nó ra ấy. Đi mẹ thì cũng thằng trước nó đục rồi. Một cái đục phát thì cái đường dây nó vào đúng cái đường dây điện. Cái đường dây điện mà địt mẹ mày kinh doanh ấy, to vãi lồn ấy. Vãi lồn. Địt mẹ nó nối cái đường đấy đi vào nhà. Đúng rồi. Điện to như chiều ấy. Dây kinh doanh ấy. Cáp điện đấy. Vãi cả lồn. Địt con mẹ mà thằng ấy cũng đéo chết cũng giỏi. Địt mẹ nó biết đường nó chạy. Địt con mẹ. Vãi lồn, bọn anh hồi đục vãi lồn vào rồi mà nhìn ra bảo sao cái địt mẹ sao đấy lại có cái dây lồn gì. Con mẹ. Vãi cả lồn. Là sao bọn anh cũng té mà. Địt con mẹ. Vãi lồn, quả đấy mở nước vào thì thôi chắc bú lồn. Địt con mẹ. Sợ vãi lồn. Quả đi làm ở đấy cũng nhiều quả ảo. Xong cả quả địt mẹ vãi lồn làm cái dây treo để cho ông anh kiểu dạng như là rửa điều hòa ấy, nhưng mà bình thường là người ta rửa tổn thấp, nhưng mà đây là tổn cao vãi lồn.
tầm 10. Rồi bắt đầu kiểu ấy xuống. Đi mẹ mày, đúng rồi. Đấy phải trèo mà kiểu dạng như là em có một cái dây như kiểu là cái dây để nó kéo gạch lên tầng trên ấy. Đấy thì mình sẽ làm một cái kiểu ấy. Nhưng mà nhìn thế thôi chứ nó vẫn đéo an toàn, em hiểu không? Ui, đi có mẹ ơi, vãi cả luôn. Thế đi mẹ quả kèo sợ vãi luôn. Đi có mẹ. Ơi. Nhiều mà, tại vì bình thường đúng ra nhá, nó phải là 2 giây bảo ôn, tức là 2 giây em buộc vào người đến mà một đứt thì nó còn 1 giây nữa. Mẹ đây cái ông anh đấy còn là nó chỉ là địch mẹ như kiểu một cái ghế bình thường sắt buộc cái dây là dây cáp quang, bảo là địch mẹ dây chắc lắm em ạ, địch mẹ vai lâu có mẹ. Ôi xong về sau ông ấy rủ anh kéo đi, thế leader đi phát, thế là địch mẹ dây như kiểu đứt thế. Vai lồn, địch mẹ leader cũng hoảng mà. Vai lồn còn vỡ con mẹ cả cửa kính nhà người ta. Địch con mẹ. Vai lồn. Anh nghe bảo may mà hôm ấy mình kéo đi, tại vì cái hôm đầu anh đi anh nhìn thấy cảnh đấy anh thấy hoảng rồi. Sợ vai lồn. Cái treo leo Bây giờ người thế thì treo leo sao được. đấy đi cũng nhiều quá ảo. Thế kiểu kiếm nhiều lắm. Các bạn ở đấy anh là ăn lương cứng, nên là kiểu vào nhà người ta có vấn đề thì mình sửa bằng công thì thôi ấy. Mình cũng đéo ăn mấy cái tiền như kiểu là bơm ga bơm kiểu ga người ta ok thì mình cứ thế thôi, thường nó vào thì nó ăn đi mà cái tiền đấy này, mà mình làm lương cứng thì cứ làm đéo cần. Nhưng mà cái vệ sinh điều hòa nó cũng căng nhá, tại vì nếu mà em mà xịt mà quạt nó chạy ấy, nó bị chạy ngược chiều đi mẹ, bình thường là đi mẹ lúc em bật lên là nó đi mẹ nó bị tụ điện vào cái phần nóng. Vãi lồn, nó phải có bài mà. Hồi đây anh cứ đi xịt đéo biết, xong về sau gặp một ông kê bảng cho thì biết. May mà đợt đấy đéo nổ cái nào. Vãi lồn. Đợt đấy cũng làm cũng liều. Nói chung là anh quả liều mà. Anh nhiều quả kèo đi làm liều vãi luôn. Mà vẫn đi thôi. Ship bong. Ra tiền là làm. Ship bong nó làm gì đấy? Đi mẹ mình ra nhiều bác luôn. Ôi chẳng qua là anh thấy đi mẹ nó căng quá thì anh mới nghỉ thôi. Chứ không là chạy thêm, cố thêm một thời gian. Làm con mày nó sẽ ngon hơn. Nó vẫn có tiền các thứ. Tầm đấy là mẹ bọn công an bắt đầu nó làm căng rồi, tái sớm thôi. Nó đợi các bạn là cái thằng đấy anh thấy căng rồi. Mà nó vì xong biết là cái thằng đấy là nó cái thằng ma túy 6. Quá luôn, đi ship kiểu hình sự đứng nhiều vãi luôn. Rồi anh cũng đỏ mới bị động bắt 2 lần. Đéo bị hình sự phát nào cú lồn. Cái đấy kiếm mà em, chuyển em ship không đã kiếm rồi nhá, đéo cần bán. Anh hồi đấy là anh quyết định là anh đéo bán ấy. Mà là anh cũng đéo thích kiểu kiếm tiền theo cái kiểu như thế, mình chỉ chạy ship thôi. Đéo thích gọi là bán bủng các thứ. Bán thì lại kiếm. Đúng rồi, không bị liệt, chỉ là cấm kinh doanh thôi. Kinh doanh chứ không cấm sử. Đang dự thảo đi mẹ về bóng cười là chất mẹ mình tiền ma túy. Không, nó không mấy được đâu. Biết sao không? Vì cái đấy nó là ở trong y tế. Thực ra cái bóng mà bọn anh bán này là leak từ bên y tế ra chứ. Nó là cái khí gây mê trong y tế mà. Leak là leak từ đi bệnh viện ra chứ ở đéo đâu ra. Chẳng qua về thì chúng nó gọi là bơm thêm hóa thứ vào để phân tích ấy. Nó leak từ bệnh viện ra mà. Mà cái là cái chỗ Long Biên, mẹ ông em Long rồi đấy. Chưa chỗ lồn là. Đi mẹ đúng rồi, vua là chúng nó ở đấy chứ ở đéo đâu. Đi con mẹ. Đúng rồi. Mẹ Long Biên vua mà. Long Biên khu tự trị về. Đúng rồi, bên đấy mẹ hơi bị ấy luôn đấy. Ma túy bên đấy là hơi bị lộng hành ấy. Bên đấy là một cái Hồ Tây này. Hồ Tây thì từ ngày xưa rồi.
Hồ Tây toàn là hệ rồi, không ấy như Long Biên. Các bạn hết trước anh đi siêu đấy nhiều à, đi một ngày anh còn chạy, anh chạy phải còn qua cả cái chỗ đường Nguyễn Văn Cử đấy, cái chỗ cái cầu lồn gì cái chỗ đường tàu ấy, thì xa vãi lồn. Một ngày chạy địt mẹ mấy chuyến ở đấy xong rồi lại mấy chuyến Ocean Park, địt mẹ uầy xa vãi lồn. Mẹ cứ alo 15 phút là em có mặt, thì anh đến anh yên tâm các thứ em chạy suốt mà. thế đúng không? Ocean Park nhiều, Ocean Park quá rồi. Nó còn tức là nha, anh đợt đấy anh ship của ông ở đấy, còn ông nhà ông ấy còn là làm cho thuê homestay, đi thuê lại mấy căn khác đi phải để chơi mà. Đấy cho thuê căn hộ đây, đúng rồi. Tức là ông đấy nhá cho thuê căn hộ nhưng mà đéo chơi nhà ông ấy đéo chơi cái căn ông ấy cho thuê, em quá nó đi chơi những căn khác chơi vãi luôn. Đi cũng vậy mà kiểu thực ra kể cả bên Vinhome bên đấy nó bị bắt nhiều ấy, nhưng mà vào mà có bóng nó không thì cũng chả làm sao cả. Nhưng mà vấn đề là kiểu các bố hay bia kèm lạc ấy, đi mẹ chỉ cần vào phát mà mở ra phát là bú lô luôn. Đi mẹ nên phải tỉnh. Nên nói chung nó hay bắt bọn anh tại vì phải xem là định mày ship lên phòng nào các thứ thì lên đi cửa ấy, mở phát là chúng ập vào luôn. Nhưng mà đúng luật thì chúng nó có được vào đéo đâu. Đúng rồi. Nhưng mà bên đấy chơi nhiều, đấy đi bên đấy hình sự nhiều quá rồi. Bên đấy cũng loạn quá lìn quá luôn, beat bắn phát mồm hết đấy. Vào trận Đúng chưa? rồi, Vào trận đấy chưa? mà đấy thời ngày xưa, thời lâu rồi. Đang bắn rồi bạn. Đang bắn rồi. Không phải cái người mà kiểu lớn lớn như thế là phải như thế. Cái chỗ đấy là phải như thế luôn đấy. Ồ, là phải như thế. Đúng rồi. Rồi. Nó giống như bây giờ có mấy cái gì nhỉ? Than carbon à? Than gì mà để lọc nước các thứ. Hoạt tính á? Than hoạt tính. Than carbon, vãi luôn, carbon là than mà anh. Nhầm. Than carbon. Lú tí. Lú ấy luôn, than carbon. Đốt than là ra carbon còn gì á? Carbon dioxide. Nói thiếu. Còn là carbon này không biết là có kiểm định hay không thôi. Carbon không kiểm định. Từ ngày xưa thì nghiện nhiều, ngày xưa chúng heroin. Họ em bằng cậu em. Thời ngày xưa cái heroin chính ra là lành, nó đéo bị ngáo ngơ như mấy cái dòng bây giờ, ngáo ngơ vãi thôi. Đúng rồi, chuẩn. Đó là cái thời ngày xưa có heroin là thuốc phiện thôi, đen. Thì bây giờ em hiểu là mấy ông anh quen nhá, các cái khác để cai heroin, kêu vãi lùn luôn đấy, nó là vãi lùn luôn, nó gọi là đi phải sướng nhất trong các dòng ma các ông từ chơi luôn. Phiện đen phiện trắng. Nhưng mà cái nghiện của nó thì vãi lùn.
Đấy, cái thuốc viện đen nó là heroin, nó là tinh chất của cái thuốc viện đen, không hiểu nôm na đấy, tinh chất. Đúng rồi. Còn heroin nó là tinh chất của địch vãi cái anh Túc. Đấy, nó vãi lồn. Ui, là chiết xuất, nó là chiết xuất kết tủa. Đúng rồi. Rồi, sơ dầu. Cái đen bây giờ hiếm mà. Cái này là hiếm lắm. Ui giời, ADCB thì mẹ mày sấy chớ đấy. Nếu đổi 2 thì ngon. Kệ nhào. Xương hiện nhiều vãi rồi. Cả chỗ nhà hàng Lâm nữa, tại vì nhà hàng Lâm nó ăn với cả bên hỗ trợ. Bên hỗ trợ ngày xưa nó cũng vãi lồn, cũng là vua Hà Nội địt mẹ có sợ không thiên ngày xưa là vua Hà Nội. Vãi lồn, ma túy toàn đổ từ đấy ra mà. Vãi lồn. Các bạn ngày xưa đi giao trong đấy nó cũng mấy nữa. Nó ngõ nhiều ấy. Sự nó cũng đéo theo được hết. Chạy ra cũng khó. Đuổi theo cũng khó. Cả các mảng nó không bị kiểu gắt như bây giờ. Xưa nó không kiểu hộ các thứ. Chạy các thứ nó vẫn dễ. Nhiều tiền nhưng mà dễ như bây giờ. Thì là đi vẽ. Bây giờ định mẹ án ma túy là đéo giảm được. Cả ma túy là đéo xin giảm được. Vãi lồn. Bạn anh đi lắm rồi. Em thông cảm ngày xưa anh hơi đam mê đi tại mafia một tí. Nhưng mà chúng nó căn bản là kiểu không đi học ấy, ngồi đi bàn về số từ bé đấy, đéo còn đường nào à. Đấy thì dê bệ đi, tiền thì kiếm được nhanh nhiều, thế là cứ làm thôi. Này thì tại ăn rồi. Ui Caligan. Map này map City mà, City lòi luôn. Map này cố mà địch mẹ mày cân thôi, cố mà giữ tỷ số cân bằng nhau mà địch mẹ mày sang City bắn lại. Phây mà không giữ được là chỉ có thua thôi. Thế đây nó còn bắt bài luôn, nhưng nó stack con na này. Back về đi bắt bài luôn. Cái gì vậy? Kìa 5-6 triệu đấy. Đúng rồi. Căn bản là nó không xước. Nó chỉ tối đi thôi. Ui. Không. Khẩu souvenir thì nó là phải là sticker souvenir. Khẩu đấy ngày xưa là mở trong Battle Pass, chỉ mở được trong Battle Pass thôi. Nó rơi trong Battle Pass. Anh hiểu không? Đấy. Nên nó mới đắt. Ui rồi. Mẹ Rob Z. Đi mẹ vào sai một ông, check một ông thì cầm bom. Nó vẫn còn 5 thằng, ít nhất nó phải có một thằng sai ở gần gần đấy. Đây cầm bom. Check. So here they go into just one man, JL. And a 1v2 that decides to FaZe have anything to play for in this round. Alexi Molotov beginning that rotate, and the molly's going to be there in time. Time is the one resource that FaZe Clan do not have. He doesn't elect to throw it. It comes in too late. They're already past this. Bomb dropped. JL into the back of the site.
This Bastion that just refuses to give up ground will get run down. So now it's Rops. Has to go where no one's gone before. 1v5 at the B site and tap on the bomb, but not given the fight. Wonderful. Will walk that one home. The composure from Na'Vi. This is a different team to the one we saw on Mirage. Absolutely. Got to give it to this roster for resetting in that way. Sure, first map looked fantastic. We didn't doubt FaZe to show up in the second. But the fashion that they did, the threat posed to Na'Vi, and still they do not shrink under the lights on the stage. In the highest pressure game of their careers, they rise to the occasion. 4-0 now on CT side. Do those doubts come creeping in? Bên kia vẫn còn ngốc trả để hâu luôn. Mình gọi back về quá là bị chết rồi. Na'Vi going where some of these individuals have never gone before, all the way. Ui, mẹ hay. Lát quả. Ăn quả cỏ. Hay. I think it comes off of an incredibly one-sided map as well. The resilience to believe you've still got this one and to come back into the third in outstanding form. Cứ bị bẹ gì bắn biết thì nó quay ra vả bồ. Hard way, a TK comes through. JL atop the boxes and FaZe fall. They crumble. 20 seconds, nothing to show for it. Karrigan may find the gap, but there's no bomb, there's no chance. It's all Na'Vi. This is monumental. FaZe cannot get a grip. 2 timeouts after 5 rounds. They're feeling the pressure, they're feeling the burn. Alexi's got them right where he wants them. And we're finally getting that form out of JL again, that terrifying form. The best form he's ever displayed, shining through in the Na'Vi jersey. 9-1 to start this game. This could be a career-defining performance if JL can keep this up. This could be an MVP locked in for JL. He has been the outlier for Na'Vi. He has been a rock in this competition, going from a middling man in Apex back at Paris. Sure, they make a run, but he wasn't the star. He wasn't the outlier. Inferno bắn khó lắm, Inferno bắn bên ST khó cực luôn. Right now, bọn em trải nghiệm em xích lên 7-8 này biết là khó kinh luôn. Vừa đi mẹ phải đồng đội vừa để bom mình. Khó lắm, mẹ bắn với tầm bọn thế giới còn khó vào rồi nói gì anh em mình. Không dễ đâu anh ơi. Back to basics. This banana position so difficult to break through. Đứng nhìn cái chuối đây. Smoke là mẹ 20,8 mấy giây đấy. Setup này đấy, đỡ đầu vào chuột đây. Gần 21 giây đấy. They have the depth, they have the belief. Ui, còn hết băng luôn mà. Kêu về kịp không? Na'Vi are giving them no way in. Alexi retreats to grab more utility back in the spawn. Ui, hay luôn. FaZe finally flashed through that smoke at the minute mark. But Na'Vi don't let them in for free. They're already ahead of the Molotov. They played right through it, and so Alexi's got to be gun on. Straight shooter, first kill found. It's Karrigan as the IGLs clash. Alexi's got to have even more, getting run at by the pistols. He will stand the test of time. This is huge. Bomb plant found. Hell of a spam out a bit. What a great time for it. That tips the scales back in Na'Vi's favor. Even though they're the ones playing catch up. Another bit. What is this form? He doesn't even see them. And now they run in. Cái đấy làm được mà, lên mạng mình làm được It's mà. all bit, baby. He bites back. Cái đấy mình làm được mà. And once again, he looks for vengeance against FaZe in a final. Ui, vãi luôn. Biết bắn. Yeah, I mean, you know, he is that legacy Na'Vi player. He is the one still standing from when Na'Vi last lifted a major trophy, and he's the one with a score to settle versus FaZe Clan.
Profi sau And it was a phải close 06 game cái last time. They 06 lost rồi. Inferno to FaZe, but they lost it in OT. Right now, FaZe have barely broken through. A couple of chances, a bomb plant here and there. But Na'Vi are not giving them peace of mind that they can be competitive in this grand final. Was Mirage just a smudge for Na'Vi? Kẹp 2 lầu. Because they're seeing far more clearly now. Oh, the cracks are showing. That pressure is certainly building for FaZe. Great setup as well. Wonderful. Not been needed on this A site. Now's the time. Got Ima with a lot to do as well. Bit will be that first point man. The Robs goes in. It's a 50-50. He rolls wrong. Bay về mà không ăn được round nào ngon này. Now been posted. They try to run him down through the molly, but there's no getting past the brick wall of Bit. Nades do so much damage, and Bit is not content with just the double. Mẹ để thằng Headshot xin nó bay thì chịu. Only Brokey. Beat ít chi tình cay vào đó. Nades do so much damage, and Bit is not content with just the double. Everything! Only Brokey. For Na'Vi, because they're seeing far more clearly now. Lao. Bác mẹ rồi, đừng như mẹ yên rồi. Đi đó rồi. Lại mẹ mày xếp Empire đi đó rồi. Mẹ mày Seco Empire cay quá, đi đó. Certainly building for FaZe. Great setup as well. Wonderful. Not been needed on this A site. Now's the time. Got Ima with a lot to do as well. Bit will be that first point man. The Robs goes in. It's a 50-50. He rolls wrong. Now been posted. They try to run him down through the molly, but there's no getting past the brick wall of Bit. Nades do so much damage, and Bit is not content with just the double. Everything! Only Brokey. Full bracket info. That should free up Alexi. He will be required eventually. Resmoke, good time. Phép trận này hơi tù. JL bides at the back of the coffins, looking to put them in boxes. They're going to come through this smoke. They're going to try and play with some confidence here at FaZe. And that will get them control over the site, but JL spamming away is still a threat here. And Rain learns that the hard way. Anymore? Oh dear. JL on the spam. So low. Everyone is injured. Everyone is wounded. Rops, the only man with HP. Blue phốt phó. Na'Vi poised for a retake. They want to keep this scoreline flawless. Hôm nay có một khẩu đỏ nữa, hot rod. Khẩu này chỉ rơi trong Battle Pass. Lạ gì anh? Low. Everyone is injured. Everyone is wounded. Rops, the only man with HP. À, phép thắng một round Na'Vi rồi. poised for a retake. They want to keep this scoreline flawless. Nên nó Alex nhìn quay thấy thái luôn. And the timeout is immediate. That felt like a bit of a misstep. They knew about that last player over towards Banana, and yet the first man in was not checking for him. So this is that one chance now to keep your boot firmly pressed against FaZe and don't let them build back into this. I mean, they win, but at what cost, right? They get out with Galils.
FaZe have no money to show after this streak of rounds for Win bên Na'Vi. T map này khó lắm, cái tầm rank. They cannot get comfortable, not yet. Again, blistering pace, back up Banana. Mẹ Frozen đéo kịp nhặt AK à? Wanting vengeance once more, but there are 3 players in this bomb site right now. Oh, awkward for JL, but he will get flashed in. And as they fall away, it's Imma to spam Carrigan out of the round. 109. How many smoke spams have we seen in this game? I mean, we see Inferno played at the highest level, and it is so punishing. FaZe cannot get anything for free. It comes at a cost of health or time. They're going to explode again. Through the molly, through the smokes. FaZe always playing through the util. They deal with Alexi. JL back of the site. Had a great start to the game, but he's got to do a lot here, does JL. They're pressuring him onto the USP. Got to try and do it with the side on. They just can't deal with him, but eventually Rain will. 2v3 in the retake. Oh dear! Wonderful bắn đầu biết. Lắm. The threat comes from within. Đang bay. Who can be trusted? Đồng đội Team trái. Wonderful. Take a deep breath now. Vướng chân tao. That may be FaZe's fate set up in this third map. Wonderful kìm hãm biết rồi. Still a ways to go, but it's certainly not a bad way to start. I think it's clear that they've got Na'Vi feeling a little bit of pressure, considering this was a 7-0 start. You wouldn't imagine that pressure build-up is so soon, but it was wonderful. First man in to that 1v3 that gets given over to Frozen. The hardest round is the last round, closing the game. That's the difficult part. It's one thing to start 7-0, but stopping a comeback, a very different reality. Hey, FaZe know exactly how hard that final round can be. If I say 15-9, you know what I mean. Ủa anh 3-4 round bên này đi. Ủa anh 5 round bên này đi. Còn mẹ sao bên kia bắn đỡ. Đèn vãi luôn đi. And that was a 2v3 that Na'Vi looked interested in as well. They wanted to try and keep punishing FaZe. They wanted to do anything to stop them chaining rounds together. If you catch FaZe sleeping, you're in the golden spot, but it's a team that can build back very, very quickly. Thì diễn đạt đâu. Don't want a 1v3 and a TK to be the defining outcome, the turning point for FaZe. And so this round, JL throws himself into the fight, straight down Banana. He's opened this up for Na'Vi. Make good with what you've got, right? Limited weapons, limited util to buy this time for Na'Vi on CT. So JL just throws himself in. It forces FaZe reaction on the other side of the map. Concessions made, but options opened on A. For how long is the question? That fourth rotate is here. JL committed. And FaZe's solution, an apt one in these last 2 rounds, has been to play ahead of the util, explode through the smoke, catch Na'Vi on different timings. And while it's been effective back-to-back, now they've got to beat back the AWP. Let's see if Wonderful is feeling that pressure. Holding the line, he opens with the first. Carrigan churned up at the first light of that AWP. They try to find it over towards Long, and in doing so, they run up into Alexi. Na'Vi look to put those last 2 rounds behind them here and now, and it's just Brokey. Now Rops stands between them, and that goal! Straight away, Na'Vi are back into it. A lost clutch, an awkward retake, and they leave that behind them. Back to their winning ways now. And FaZe have dealt with a lot of difficult games, difficult playoff matches, grand finals, but this would be a comeback unlike any other. Na'Vi in full control of the CT side, even with blunders being made. Almost nothing comes for free. Carrigan killless still. Rops his quietest major yet. Rain not feeling like an MVP anymore. It's only been Frozen saving this one for FaZe. The new boy on the block.
Đất cứng 33 luôn. They need to go deeper than that. Carrigan over towards Long, first man in, first man to fall. Rain will reply. That's a foothold taken over on the long side. Wonderful tries to react with this AWP. Hasn't had to do much yet on this CT side, but he's been good with the kills whenever they're available, and that's another example of this. Rob's offered up. Wonderful's not content with just the first. Brokey waits around this corner. Wonderful. And so finally he has his round. JL mopping up Banana. And Na'Vi are building all over again. Wonderful. Spots that final player and even then doesn't take the risk. Rain is a dead man walking as Na'Vi surge through this third and final map. And how long did we wait to see if Wonderful is the real deal, a title taker, a Titan topper? He was left to wither in Sprouts. But now up on the big stages, unfazed by the pressure. In this final bout for glory, for legacy, only one death in this entire map. A monstrous appearance against G2. Wonderful is the real deal right now. Can FaZe break through yet again? A glimmer at the end of their T side. Another smoke to appear through. Na'Vi's util has been near perfect this entire game. I mean, their read over what FaZe are doing here has been stellar. For that, you've got to credit Alexi, but even the kind of individual moments, those micro moments, they've all come through for Na'Vi. And so a desperate play up through A. Wonderful will get traded, but Bit still stands. And Bit doesn't want to let them in for free. He's now the only hope up in the apartments. At 16-4. Having his best game in the major right now. In the grand final, in the third map. Bit still has more to give, still has more to say. Frozen quakes in his boots as the end is nigh. And Bit is the one looking to deliver it. Rain in the pit, and a lot of time ticked off this bomb. Rain can't secure. Brokey will. Just about 3. Heading into the second half, the last half to be played up on this stage. It's not a lot of ground to cover. A huge challenge, an insurmountable challenge stands before FaZe, and for Na'Vi, they are in top form right now. Every single player playing at their peak, it feels. We have Parasiva, we have JL a step above, and we have the behemoth Bit, making life difficult for FaZe. 3 rounds, it's enough. Đến lúc mà bách lại về A thì có vài người lúc máu. Lúc mà nó bị chiếm chuối sâu quá. Bên này xem FaZe need to master everything they've got. Their captain killed us at halftime. Bảo chiếm chuối sâu mất chuối cũng được, nhưng mà phải chịu cái lầu ai này như nào đâu. Em chưa được lầu, em chưa được chuối. He's got to trust on Nightmare. He's got to trust on his team now. He's got to rely on the firepower, the star power of FaZe. Exactly what this roster is and always has been. Some of the best shooters in the game. And they can't make a mistake. Na'Vi frothing at the mouth, but Alexi holds them back. Make sure you just win this pistol, and that trophy might be yours. Na'Vi are flowing. The read over the game has been stellar. Even in this round, they were about to walk into the 3-man B-stack in the pistol, and they decide last minute to up and leave, moving back over to an under-defended A site. It's Rain and it's Rops to try hold back the coming tide of Na'Vi. Rops pressured, Rops dealt with, and Rain finished off as well. The site cracked wide open. There is no respite for FaZe. No pistol.
to give them a freebie to elevate this number. No, it gets worse. Na'Vi, you have to throw yourself through here. 10 rounds is right around the corner. Can Na'Vi squeeze those shots out? Glocks on a crossfire, some whiff bullets, but JL recovers, and he looks to close. 2 more kills, and wonderful is there. As Na'Vi know, this is inevitable. Phết đào. Phết It has to be. Mẹ hỏng ơi. Địt mẹ là Imagine rồi. Địt bắn vào vãi luôn. Alexi tried for so long, so many international rosters. It was 5 years ago we saw him in a major grand final with a full Finnish team. Mẹ chẳng lẽ trận But cuối ever con since mẹ léo dân co à? unsuccessful. And not only did he take down his former roster in G2 in that semi-final, now he's taking down the big dog of Counter-Strike to secure a major victory. And there's so little standing in their way. And Alexi can feel that. Na'Vi can feel that. They know that they've got FaZe quaking in their boots. And with each round, each kill, they're moving closer. The Counter-Strike's holding. Quay ra mồm. Mẹ ít cứ quay ra là mồm. Vãi luôn. Vãi lồn, biết ăn cái lồn Đi đấy. con mẹ nó biết vãi luôn. Ăn cái lồn thì không biết đấy. Đi phải con kiểu địt mẹ mày ngoái 180 độ quay xuống. Ui. Đi con mẹ điên rồi. Con mẹ bảo rồi mà bắn chưa thằng biết luôn quay vào mồm ngay. They earned their spot in this grand final. They weren't away from them. They doubled down heading into a third map. 20 xác rồi, mẹ trời ơi vẫn không. FaZe are left with one shot, one stab in the dark to try and stop being swallowed up whole by. Địt mẹ rồi biết bay thì vãi lồn rồi. Lại đơ rồi. Vãi lồn. Chịu. Rồi, goodbye FaZe. Yeah, vô địch rồi. Goodbye FaZe Clan. Đấy bác, xem quả Onyxo rồi, mẹ mà xem bít bắn vào mồm. Viên GL. Cái vãi lồn. Cái đi Onyxo. Cái đi của mẹ Onyxo. I'm sorry Carrigan. Cái vãi là phải lại lại xem Onyxo vậy. Vãi luôn. Na'Vi